하노이 갔다 왔습니다. Vừa rồi thầy có đi Hà Nội về ạ. 이번에 하노이 교회에서 전도를 많이 하셨어요. Ở lần này Hội Thánh Hà Nội đã truyền giảng nhiều ạ. 지금까지 본 것 중에 가장 많이 하신 것 같아요. Theo thầy thấy là nhiều nhất từ trước tới giờ mà thầy thấy ạ. 그리고 하여튼 또 구원받았다고 하신 분들도 많이 있어서 감사가 됐습니다. Và cũng có nhiều người nói rằng đã nhận được sự cứu rỗi nên đây là một điều rất cảm tạ. 이번에 작정하고 전도하셨더라고요. 작정하고. Lần này thì mọi người đã lên kế hoạch định để truyền giảng ạ. 한 사람이 한 사람을 Một người truyền giảng cho một người ạ. 반드시 Nhất định ạ. 전도한다. Một người phải truyền giảng cho một người ạ. 그래서 많은 분들이 전도를 Bởi 하셨어요. vậy nên là đã có nhiều người có thể truyền giảng ạ. 하여튼 교회는 전도가 돼야 되는 것 같아요. Hội thánh ạ thì phải truyền giảng được ạ. 병원은 살아나는 사람들이 많아야 되고 Giống như ở trong bệnh viện thì phải có nhiều người được cứu sống ạ. 또 학교는 훌륭하게 성장하는 학생들이 많아야 되고 Cũng như trường học thì phải có nhiều học sinh tuyệt vời được dạy dỗ ạ. 교회는 구원받는 사람들이 많이 생겨야 됩니다. Ở trong hội thánh thì cần phải có nhiều người nhận được sự cứu rỗi ạ. 그래야 활기가 생기고 Phải thế thì nó mới có sinh khí ạ. 또 정말 신앙에 큰 보람이 있는 것 같습니다. Và mới có một cái ý nghĩa lớn ở trong đời sống đức tin ạ. 저희도 9월 달에 베트남어 집회도 있고 Tháng 9 này chúng ta cũng có hội thảo kinh thánh bằng tiếng Việt ạ. 12월 달에 또 집회가 있습니다. Tháng 12 cũng có hội thảo kinh thánh ạ. 올해 2번의 집회가 남아 Năm nay 있는데 chúng ta sẽ còn 2 đợt hội thảo kinh thánh nữa ạ. 우리도 1인 1전도 Và chúng ta cũng sẽ đặt ra một cái mục tiêu đó là một người truyền giảng cho một người ạ. 그렇게 하면 좋겠습니다. Rất là mong rằng chúng ta có thể đạt được cái mục tiêu 이번에 đó. 하노이 교회는 너무 많이 와가지고 책상을 다 치웠더라고요. Lần này hội thánh Hà Nội có nhiều người đến quá nên là mọi người dẹp luôn cả bàn ạ. 우리도 책상을 치울 만큼 많이 전도하면 좋겠습니다. Mong rằng năm nay chúng ta có thể truyền giảng nhiều đến mức mà chúng ta cũng phải dẹp bàn đi ạ. 잠깐 같이 Chúng ta 기도하겠습니다. cùng cầu nguyện ạ. 우리를 너무나 사랑하시는 아버지 하나님 감사드립니다. Chúng con thực lòng dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha yêu thương chúng con. 십자가에서 주님 흘리신 그 피로 말미암아 저희들이 구원을 얻고 이 자리에 있습니다. Bởi huyết báu mà Chúa đã tuôn đổ ở trên thập tự giá mà chúng con mới có thể nhận được sự cứu rỗi và ở đây. 주님, 저희들에게 주의 크신 은혜를 날마다 부어 주시고 Nguyện xin Chúa Ngài tuôn đổ ân điển to lớn của Chúa mỗi ngày lên chúng con. 주의 사랑을 저희들이 알고 이제는 저희들이 주님을 사랑할 수 있도록 도와주시옵소서. Nhờ chúng con biết tình yêu thương của Chúa mà bây giờ xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con cũng có thể yêu thương được Chúa. 우리가 그리스도인으로서 세상을 살아가고 있습니다. Chúng con đang sống trong thế gian với tư cách là cơ đốc nhân. 주님, 이 귀한 인생을 살아가는데 저희들이 얼마나 귀한 인생을 사는지 알 수 있도록 도와주시고 Xin Chúa cho chúng con biết được rằng chúng con đang sống ở trong cuộc đời quý giá như thế nào. 또 우리의 시간을 낭비하지 않을 수 있도록 인도해 주시옵소서. Xin Chúa dẫn dắt để cho chúng con không sống một cuộc đời lãng phí. 주님, 오늘 너무나 귀한 주일 날입니다. Chúa, hôm nay là một ngày chủ nhật rất đáng quý. 주님, 또 저희들과 함께 해주셔서 필요한 것을 채워주시고 Nguyện xin Chúa Ngài ở cùng chúng con và ban cho chúng con những điều cần thiết. 또 오늘 특별히 찬양 교제의 날이 있습니다. Đặc biệt hôm nay thì có ngày ca ngợi. 또 찬양을 통해서 우리가 함께 전도하고 Thông qua những bài thánh ca mà chúng con có thể truyền giảng được. 또 찬양을 통해서 위로받고 Và thông qua thánh ca mà chúng con nhận được sự an ủi. 또 하나님께 영광이 되는 시간이 될 수 있도록 Và có thể 도와주시옵소서. trở thành thì giờ dâng vinh quang lên cho Đức Chúa Trời. 예수님 이름으로 Chúng con thành kính cầu 기도드렸습니다. nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. Amen. 에베소서 Chúng ta cùng 찾아보겠습니다. mở sách Ephesos ạ. 에베소서 Ephesos ạ, 5장입니다. đoạn 5 ạ. 에베소서 5장 Ephesos đoạn 5 ạ. 15절부터 Từ câu 15 17절까지입니다. cho đến câu 17 ạ. 그런즉 너희가 어떻게 행할 것을 자세히 주의하여 지혜 없는 자같이 말고 오직 지혜 있는 자같이 하여 세월을 아끼라. 때가 악하니라. 그러므로 어리석은 자가 되지 말고 오직 주의 뜻이 무엇인가 이해하라.
Vậy hãy xem xét cẩn thận về cách sống của anh em. Đừng sống như người dại dột, nhưng sống như người khôn ngoan. Hãy tận dụng thì giờ, vì những ngày là xấu. Vì vậy, đừng trở nên như người dại dột, nhưng phải hiểu rõ thế nào là ý muốn của Chúa. 예, 16절에 세월을 아끼라 이랬습니다. Câu 16 có nói là hãy tận dụng thì giờ ạ. 예, 다른 번역본에는 세월을 구원하라, 건지라 이렇게 돼 있고요. Ở trong một cái bản dịch khác thì có nói rằng hãy cứu vớt thì giờ ạ. 예, 기회를 사라 이렇게도 돼 있습니다. Hay còn có nghĩa là hãy tận dụng cơ hội ạ. 예, 이 세월 시간이란 건 되게 중요하잖아요. Thời gian là cái rất là quan trọng đúng không ạ? 그 미국의 100달러짜리 지폐에 기록돼 있는 사진을 보면은 화상을 보면 Nếu như mà chúng ta nhìn vào cái bức hình được khắc ở trên cái đồng 100 đô la Mỹ ạ, 거기에 벤자민 프랭클린의 초상이 그려져 있습니다. ở trên đấy có khắc cái hình bức hình của 벤자민 프랭클린. Benjamin Franklin ạ. 예, 그 사람이요. 인생을 사랑한다면 시간을 낭비하지 말라. Người đó có nói rằng nếu như bạn yêu thương cuộc đời thì đừng lãng phí thời gian. 왜냐하면 Bởi vì 시간은 인생 그 자체이기 때문이다. thời gian chính là cuộc đời. 그렇죠. 이 đúng ạ. 사실은 시간이란 게 굉장히 중요한 겁니다. Thời gian là cái rất là quan trọng ạ. 예, 그래서 우리가 이 시간은 무한히 있는 것이 아니고 Thời gian của chúng ta nó không phải là vô hạn ạ. 정해져 있잖아요. Mà thời gian của chúng ta nó có hạn định đúng không ạ? 우리가 이 땅에 사는 시간도 정해져 있습니다. Kể cả cái thời gian chúng ta sống ở trên đời này cũng đã có hạn định ạ. 그리고 하루라는 시간을 보더라도 Và cho dù chúng ta nhìn vào trong cái khoảng mốc thời gian là một ngày ạ. 사실 우리가 집중해서 잘 사용할 수 있는 시간은 정해져 있거든요. Thực tế cái thời gian mà chúng ta có thể tập trung và sử dụng cái thời gian đó nó một cách hữu ích ạ, nó cũng có giới hạn thôi ạ. 우리는 이 시간을 어떻게 사용할 것인가 Cái việc mà chúng ta sử dụng thời gian của mình đang có như thế nào? 고민하는 것이 필요하죠. Chúng ta cần phải suy nghĩ về việc này ạ. 세월을 아끼라 이랬습니다. Ở đây đã nói là hãy tận dụng thì giờ ạ. 예, 이 시간을 돈이랑 좀 비슷하게 생각해 볼 수 있는데 Chúng ta có thể suy nghĩ ạ, thời gian nó tương ứng với lại tiền bạc ạ. 이 돈을요 Tiền bạc ạ. 불필요한 곳에 쓰는 것은 낭비잖아요. Nếu như mà chúng ta sử dụng vào những cái điều không cần thiết thì được gọi là lãng phí đúng không ạ? 그 시간도 불필요한 곳에 사용할 수 있습니다. Thời gian chúng ta cũng có thể sử dụng vào những cái việc không cần thiết ạ. 그리고 꼭 필요한 곳에 돈을 아끼는 것은 인색한 거잖아요. Và cái việc mà chúng ta lại tiết kiệm tiền không sử dụng vào những việc nhất định phải sử dụng thì cái đó được gọi là keo kiệt đúng không ạ? 우리가 시간을 쓰는데도 그럴 수 있습니다. Kể cả trong cái việc chúng ta sử dụng thời gian của mình cũng vậy thôi ạ. 우리가 꼭 필요한 곳에 시간을 쓰고 Có những cái mà chúng ta nhất định cần phải sử dụng thời gian của mình vào trong đó ạ. 불필요한 곳에 시간을 낭비하지 않는 것이 Và cái việc 세월을 mà chúng 아끼는 ta 겁니다. không lãng phí thời gian vào những việc không cần thiết, đó chính là việc chúng ta tận dụng thì giờ ạ. 예, 17절에 Câu 17 ạ. 오직 주의 뜻이 무엇인가 이해하라. Nhưng phải hiểu rõ thế nào là ý muốn của Chúa. 우리가 하나님의 뜻대로 살잖아요. Chúng ta thì sống theo ý muốn của Đức Chúa Trời đúng không ạ? 야고보서 2장에도 보면은 Ở trong sách Gia 4장인가? 야고보서에도 보면은 ở trong sách Gia Cơ ạ. 우리가 주의 뜻이면 이것 저것을 할 것이거늘 이러죠? Ở trong đó có nói rằng nếu là ý Chúa thì con làm việc này, việc kia đúng không ạ? 예, 우리 주의 뜻대로 사는 사람들이 그리스도인입니다. Cơ đốc nhân chúng ta là những người sống theo ý muốn của Chúa ạ. 그래서 주의 뜻이 무엇인가 이해하는 것이 필요하고요. 세월을 Bởi vậy nên 아끼는 là 방법이고요. chúng ta cũng cần phải hiểu xem ý muốn của Chúa là gì để cho chúng ta có thể tận dụng được thì giờ ạ. 15절에 보시면은 Câu 15 ạ. 어떻게 행할 것을 자세히 주의하여. Câu 15 có nói rằng hãy xem xét cẩn thận về cách sống của anh em. 예, 어떻게 행할 것인가. Mình sẽ phải làm như thế nào, mình phải sống như thế nào ạ? 예, 목표와 계획을 잘 세우는 것이 이 세월을 아끼는 방법이라 할 수 있습니다. Có thể nói rằng cái việc mà chúng ta xây dựng rõ cái mục tiêu cũng như kế hoạch của mình, đó là cách để chúng ta có thể tận dụng thì giờ ạ. 예, 16절에 Câu 16 ạ. 세월을 아끼라 때가 악하니라 이랬습니다. Ở đây đã nói rằng hãy tận dụng thì giờ vì những ngày là xấu đúng không ạ? 지금 시대는 Thời đại bây giờ ạ, 공중의 권세 잡은 자 마귀의 시대잖아요. là thời đại mà ma quỷ kẻ cầm thế, kẻ nắm bắt quyền thế của không trung đang cai trị đúng không ạ? 예, 점점 Dần dần ạ, 세월은 악해지고 있습니다. thế gian đang trở nên ác đi, xấu đi ạ. 그리고 이 악이 점점 충만해지면 Và khi mà cái ác này dần dần trở nên đầy tràn ạ, 예, 그때 주님께서 다시 오시는 거죠. lúc đó thì Chúa sẽ quay trở lại đúng không ạ? 베드로 후서를 보겠습니다. Chúng ta cùng mở Phi-rơ 2 ạ. 베드로 후서 Phi-rơ 2.
베드로후서 3장입니다. Phi-rơ 2 đoạn 3. 예, 11절을 보시죠. Câu 11 à. 이 모든 것이 이렇게 풀어지리니 너희가 어떠한 사람이 되어야 마땅하뇨. Vì mọi vật đều phải bị tiêu tan như thế, nên anh em càng phải sống một cuộc đời thánh khiết và tin kính. 이 모든 것이 이렇게 풀어지리니. Tất cả mọi thứ đều sẽ bị tiêu tan như thế này. 예, 우리는 마지막 때에 일어날 징조들을 눈앞에 보고 그렇게 살아가고 있습니다. Chúng ta đang 실감. được sống và 하고 trực 있습니다. tiếp thấy được rằng những việc xảy ra ở trong thời đại cuối cùng. Đúng không ạ? 예, 우리는 어떻게 살아야 될까, 어떤 사람이 돼야 될까 생각을 많이 해야 되는 그런 시대에 살고 있습니다. Chúng ta đang sống ở trong một thời đại là chúng ta phải suy nghĩ rất là nhiều xem chúng ta phải sống như thế nào ạ. 그래서 이 말세라는 인식은 너무너무 중요하죠. Bởi vậy nên cái sự nhận thức về thời kỳ cuối cùng, thời kỳ tận thế là một cái điều rất quan trọng ạ. 그 말세는요. Từ tận thế 2000년 ạ. 전에 예수님이 계실 때부터 그때부터 말세가 시작이 된 겁니다. Sự tận thế ạ, nó đã bắt đầu từ 2000 năm trước đây ở thời điểm mà Đức Chúa Giêsu còn đang sống ạ. 그래서 이 베드로 사도도 Và kể cả sứ đồ Phi-rơ ạ 말세라는 이야기를 썼거든요. cũng đã nói về sự tận thế ạ. 그리고 말세라는 이야기가 나온 지가 벌써 2000년이 지난 거예요. Và cái việc nói về sự tận thế chưa gì đã được xuất hiện được 2000 năm rồi ạ. 그래서 우리 시대는 말세 지 말이라고 그러죠. Bởi vậy nên ạ, 말세 중에서도 끝이다. 끝. thời đại của chúng ta bây giờ được gọi là thời kỳ cuối cùng của tận thế, đúng không ạ? 예. 마태복음 25장에 보면은 Ở trong sách Ma-thi-ơ đoạn 25 ạ, 열 처녀의 비유가 나옵니다. ở trong đó có nói đến ví dụ về 10 trinh nữ, đúng không ạ? 거기 열 처녀는 신랑을 기다리고 있는 들러리죠. 10 trinh nữ đó thì đang đợi chàng rể của mình đến, đúng không ạ? 예. 거기서 신랑은 예수님을 가리키는 겁니다. Chàng rể ở đây là chỉ về Đức Chúa Giêsu. 다섯 처녀는 기름이 있고 5 trinh nữ thì có dầu ạ. 다섯 처녀는 등에 기름이 없었습니다. Còn 5 trinh nữ còn lại không có dầu ở trong đèn của mình ạ. 기름은 성령님을 가리키죠. Dầu ở đây là chỉ về Thánh Linh ạ. 구원받았다고 하는 증거는 Chứng cứ của việc đã nhận được sự cứu rỗi có là gì ạ? 복음을 안다 이게 중요한 게 아니고요. Không phải là quan trọng là mình biết tin lành hay không ạ, 성령이 들어왔느냐 이게 중요한 mà 겁니다. quan trọng là Thánh Linh đã đi vào trong mình hay chưa ạ? 유튜브에 보니까 어떤 스님도요. 예수님이 우리 모든 죄를 위해서 돌아가셨다. 스님도 알더라고요. Ở trên YouTube thì thầy thấy có video là kể cả nhà sư cũng biết được rằng Đức Chúa Giêsu đã qua đời vì tội lỗi của chúng ta. 근데 스님이 구원받은 거 아니잖아요. Nhưng mà không phải nhà sư đó là nhận sự cứu rỗi, đúng không ạ? 그러니까 그렇게 믿는 사람도 있거든요. Cũng có những người tin như vậy ạ. 난 다 알아. 난 다 아는데 Tôi biết hết nội dung rồi, 성령이 안 들어올 수도 있어요. nhưng mà có thể Thánh Linh đang chưa vào trong người đó ạ. 그러니까 성령이 들어올 때 진짜 구원이 이루어지죠. Khi mà Thánh Linh đi vào trong người đó thì sự cứu rỗi mới thực sự được hình thành ạ. 그 다섯 처녀는 5 trinh nữ ạ, 기름을 갖고 있다니까요. đang có dầu ạ. 그런데 10명 모두 다 졸며 잤습니다. Tuy nhiên tất cả đều buồn ngủ và đi ngủ ạ. 예. 왜 이유가 뭘까요? Lý do là gì ạ? 신랑이 vì 더디 오므로 Vì chàng rể đến trễ, đúng không ạ? 예수님이 오신다라는 것을 이제 잊어버렸기 때문에 Vì là quên mất Đức Chúa Giêsu sẽ quay trở lại ạ. 졸며 자는 겁니다. Nên là mới buồn ngủ và ngủ ạ. 그래서 우리의 마음을 일깨우는 일 중에 하나가 Một trong những cái việc mà có thể làm thức tỉnh tấm lòng của chúng ta, 주님이 곧 오신다라는 거예요. đó chính là việc Chúa sẽ sớm quay trở lại ạ. 마라나타. Maranatha. 그 성경에는 베트남어 성경에 마라나타 기록돼 있죠? Ở trong sách Kinh Thánh tiếng Việt có ghi chép là Maranatha, đúng không ạ? 주께서 오신다는 거죠. Có nghĩa là Chúa sẽ đến ạ. 그래서 우리 시대는 정말 말세의 징조들, 나타날 징조들이 다 이루어졌잖아요. Thời đại của chúng ta bây giờ mọi dấu hiệu về thời kỳ cuối cùng đều đã xảy ra, đúng không ạ? 그 에스겔 38장에 보면 마지막 전쟁이 시나리오가 잘 기록이 돼 있습니다. Ở trong sách Kinh Thánh Ê-xê-chiên đoạn 38 có ghi chép kịch bản cụ thể về cuộc chiến tranh cuối cùng, đúng không ạ? 마지막 전쟁을 일으키는 사람, 나라, Quốc gia gây ra chiến tranh cuối cùng là những quốc gia gì ạ? 이름이 그대로 기록이 돼 있고 Ở trong đó có ghi chép cụ thể tên ạ. 그 북방에 마곡 땅에 있는 곡 Gót ở đất Magog ở vùng cực Bắc, 로스와 메섹과 두발은 Rô-sơ-mê-siếc và Tu-banh ạ. 왜 전쟁을 일으키죠? Tại vì sao lại khơi mào cuộc chiến tranh ạ?
재물을 약탈한다고 그랬습니다. Ở trong đó 재물. có nói là để cướp đoạt tài sản ạ. 근데 지금 러시아가 점점 어렵잖아요. Bây giờ chúng ta có thể biết được rằng Nga càng ngày càng trở nên khó khăn ạ. 네, 러시아가 전쟁 5년 넘게 하고 있는데 Nga đã tham gia vào trong cuộc chiến tranh này suốt 5 năm rồi ạ. 지금까지 손실액이 5년 동안 2.5조 달러랍니다. Số tiền mà Nga thiệt hại trong suốt 5 năm qua đó chính là 2,5 nghìn tỷ đô la Mỹ ạ. 엄청 많은 손실을 보고 있는 거예요. Tức là Nga đang chịu một cái sự thiệt hại về kinh tế rất lớn ạ. 그 대한민국의 한 3, 4년치 국가 예산하고 맞먹는 금액입니다. Cái số tiền này nó tương ứng với nguồn thu ngân sách của Hàn Quốc trong suốt 3 đến 4 năm ạ. 예. 그러니까 결국에는 이제 금전적인 이유로 경제적인 이유로 전쟁이 일어나는데 Cuối cùng ạ thì sẽ vì cái vấn đề kinh tế này mà Nga sẽ bắt đầu cuộc chiến tranh ạ. 어쩜 그렇게 우리 시대가 그렇게 동일하게 흘러가는지. Sao mà tất cả mọi thứ nó đều đồng cùng xảy ra ở trong thời đại của chúng ta bây giờ ạ? 지금 미국이랑 러시아가 미국이랑 이란이랑 전쟁하고 있죠? Bây giờ giữa Mỹ và Iran đang xảy ra chiến tranh đúng không ạ? 호르무즈 해협을 이란이 막아버렸습니다. Bây giờ Iran đã chặn lại cái eo biển Hormuz đúng không ạ? 호르무즈 해협에서 전 세계 석유 20%가 거기서 출발합니다. Từ cái eo biển Hormuz này ạ thì 20% trữ lượng dầu mỏ đã được xuất ra trên thế giới ạ. 그런데 이란이 Tuy nhiên bây giờ Iran ạ 5개 국가에게 길을 열어줬어요. chặn hết tất cả các nước không cho đi qua đây, chỉ cho mỗi 5 quốc gia đi qua cái eo biển này thôi ạ. 인도, Đó là Ấn Độ, 이라크, Iraq, 파키스탄, Pakistan, 러시아, Nga 중국이요. và Trung Quốc ạ. 러시아. Nga, 러시아 배는 통과할 수 있게 해줬다니까요. tức là Iran cho phép tàu của Nga đi qua eo biển đó ạ. 그리고 그 전쟁 뒤에는 러시아가 계속 이란에게 그 경제적인 지원을 해줍니다. Và trong cuộc chiến tranh này Nga liên tục chi viện cho Iran ạ. 완전히 이란과 러시아가 연합이 돼버렸잖아요. Nga với lại Iran gần như là liên kết liên minh với nhau đúng không ạ? 성경에 나와 있는 그대로잖아요. Y chang như những gì Kinh Thánh nói đúng không ạ? 그래서 우리가 이제 마음을 일깨우는 것 중에 하나가 Một trong những cái mà làm thức tỉnh lại tấm lòng của chúng ta 이 성경대로 모든 것이 풀어진다는 거예요. là tất cả mọi thứ đều được diễn ra theo Kinh Thánh ạ. 지금 주님이 오셔도 전혀 문제가 없습니다. Bây giờ ngay cả việc Chúa quay trở lại thời điểm này cũng không có vấn đề gì ạ. 그래서 이 마지막 때라고 하는 그 인식이 세월을 아끼게 하죠. Và vậy nên cái sự nhận thức về đây là thời kỳ cuối cùng đó chính là cái để cho chúng ta có thể tận dụng thì giờ ạ. 네, 베드로전서 4장 Chúng ta cùng mở sách Phê-rơ nhất đoạn 4 ạ. 4장 7절입니다. Câu 7 ạ. 만물의 마지막이 가까웠으니 그러므로 너희는 정신을 차리고 근신하여 기도하라. Sự cuối cùng của muôn vật đã gần, vậy hãy tỉnh táo và tiết độ để cầu nguyện. 네. 만물의 마지막이 가까웠다. Sự cuối cùng của muôn vật đã gần. 그러니까 뭐라고 Và 말씀하셔요? vậy nên ở đây có nói gì tiếp ạ? 정신을 차리고. Hãy tỉnh táo ạ. 우리가 이 정신을 차려야 될 때잖아요. Đây là thời điểm mà chúng ta cần phải tỉnh táo ạ. 네. 세월을 낭비할 수 없는 그런 시대에 살고 Chúng 있습니다. ta đang sống ở trong một thời đại mà chúng ta không thể có thể lãng phí thời gian được ạ. 조나단 에드워즈라고 하는 미국의 청교도 신학자가 있었어요. Ở bên Mỹ ạ, có một nhà thần học theo Thanh giáo tên là Jonathan Edwards ạ. 300년 전 사람이거든요. Ông sống cách đây khoảng 300 năm trước ạ. 그 사람이 20살이 되었을 때 Năm ông 20 tuổi ạ. 자기 인생을 하나님께 드리고자 여러 가지 결심문을 작성했습니다. Ông đã viết rất là nhiều những cái bản quyết tâm để dâng cuộc đời của mình lên cho Chúa ạ. 그래서 총 결심문이 70가지예요. Ông đã viết tổng cộng khoảng 70 cái lời hứa với Đức Chúa Trời ạ. 내가 주님을 위해서 어떻게 하루하루를 어떻게 살겠다. Tôi sẽ sống một ngày như thế nào vì Đức Chúa Trời. 근데 그 70가지 중에 Và trong số 70 điều đó 죽음과 관련된 내용이 7가지입니다. thì có 7 điều liên quan với cái chết ạ. 그러니까 10%잖아요. Tức là nó chiếm 10% luôn ạ. 10%가 자기의 죽음을 생각하는 그런 결심문이에요. 10% là cái sự quyết tâm của ông khi mà nghĩ đến cái chết ạ. 네, 이거 좀 읽어드릴게요. Thầy sẽ đọc cho mọi người ạ. 만일 내 생애의 최후 순간이라고 가정했을 때에
하기가 꺼려지는 것이라면 절대로 하지 말자. Đã quyết không bao giờ làm điều gì mà tôi sẽ không dám làm nếu đó là giờ cuối cùng của đời tôi. 매사에 나의 죽음과 죽고 난 뒤에 무슨 일이 일어날지에 대해 많이 생각하자. Trong mọi việc mình làm, hãy nghĩ kỹ về cái chết của mình và những gì sẽ xảy ra sau khi mình chết. 내가 죽게 되었을 때에 후회할 일이 있다면 그것을 지금 하자. Và tiếp theo có nói rằng đã quyết tôi sẽ sống theo cách mà tôi ước mình đã từng sống như thể khi sắp chết. 마지막 나팔 소리를 듣기 전 최후의 1시간도 남지 않았을 때라고 가정하고 그때 하기가 꺼려지는 것은 절대로 하지 말자. Đã quyết không bao giờ làm điều mà tôi sẽ sợ không dám làm nếu chỉ còn chưa đầy 1 tiếng nữa là tôi sẽ nghe thấy tiếng kèn cuối cùng. 내가 생각할 수 있는 그리고 내가 할 수 있는 모든 나의 힘, 능력, 활력, 열심, 적극성을 다하여 가능한 천국에서 많은 행복을 누릴 수 있도록 노력하자. Tôi xin dùng hết sức mạnh, khả năng, sức sống, nhiệt huyết và sáng kiến của mình, tất cả những gì tôi có thể nghĩ đến và làm để phấn đấu tận hưởng càng nhiều hạnh phúc càng tốt ở thiên đàng. 예. 이미 천국의 행복과 지옥의 고통을 맛본 사람처럼 행동하고 최선을 다하자. Đã quyết nỗ lực hết sức để hành động theo cách mà tôi nghĩ mình sẽ làm nếu như tôi đã từng thấy hạnh phúc trên thiên đàng và khổ hình nơi địa ngục. 네, 6개만 읽었습니다. Thầy đọc có 6 cái thôi ạ. 이것을 계속 생각했다는 거죠. Tức là ông liên tục nghĩ về những cái này à? 예. 사실 우리 그 시편 89편에 보면 Thực tế nếu như mà chúng ta xem ở trong Thi Thiên đoạn 89 à, 우리의 인생을 계수하는 것이 지혜로운 것이다라고 나옵니다. ở trong đó có nói rằng việc mà đếm số ngày của chúng ta là sự khôn ngoan à? 예. 우리는 무한히 사는 것도 아니고 Chúng ta không phải là sống vô hạn à? 예. 하루하루 너무 빨리 지나가잖아요. Một ngày trôi qua rất là nhanh đúng không ạ? 예. 올해도 벌써 8월입니다. 8월. Năm nay chưa gì đã tháng 8 rồi ạ. 올해 5개월밖에 안 남았습니다. Bây giờ năm nay chỉ còn đúng 5 tháng nữa thôi là 네. hết năm ạ. 우리는 좀 시간을 계산해 볼 필요가 Chúng ta 있잖아요. cũng cần phải tính toán thời gian đúng không ạ? 예. 올해 어떤 마음으로 시작했고 Mình đã bắt đầu năm nay với tấm lòng như thế nào? 또 올해 결심했던 것들이 이루어지고 있는가? Và những cái điều mà mình quyết tâm trong năm nay nó đã đạt được chưa? 그러지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 우리가 신앙적으로도 결심한 것들이 있고 Cũng có những cái mà chúng ta cần đưa ra quyết tâm ở trong đức tin ạ. 또 상반기에 우리가 낭비한 것은 없었는지 Và chúng ta cũng phải xem cái nửa đầu năm của chúng ta có cái điều gì mình đang hối tiếc hay không ạ? 그래서 조나단 에드워즈가 말한 대로 Theo giống như Jonathan Edwards có nói ạ, 이 세상의 그런 시간들은 영원까지 이어집니다. những cái thời gian mà ở hiện tại nó sẽ liên kết với thời gian đời đời ạ. 우리 지금 그 김혜인 자매님 출산을 앞두고 있잖아요. Giống như là người chị em Kim Hae-in thì đang đợi chờ sinh em bé đúng không ạ? 예. 그런데 좀 출산 조짐이 보여서 Vì có cái dấu hiệu là sắp sinh ạ, 병원에 입원했잖아요. nên là phải nhập viện đúng không ạ? 지금 36주가 좀 안 되는 것 같은데 Hiện tại thì chưa đủ 36 tuần đúng không ạ? 보통 37주 이상 돼야 이제 나올 수 있는 겁니다. Bình thường phải đạt đến 37 tuần trở lên thì mới sinh ra ạ. 보통 40주 채우면 더 좋고 Tốt nhất là phải đủ 40 tuần ạ. 그래서 못 나오게 지금 약을 맞은 거예요. Nên là 못 hiện 나오게 tại 아이가. là phải dùng thuốc để cho em bé không có ra ạ. 왜 지금 나오면 안 돼요? Bây giờ mà ra thì không được ạ. 네. 그러니까 엄마 뱃속의 그런 시간은요. Cái thời gian ở trong bụng mẹ ạ, 우리가 이 세상에서 사는데 연결되잖아요. nó sẽ liên kết với cái thời gian mà chúng ta sống ở trên đời này ạ. 거기에서 안전하게 있어야지만 Mình phải ở trong đó an toàn ạ. 또 거기서 충분한 시간을 있어야지만 Mình phải ở đủ trong đó đã. 우리가 이 땅에서 건강하게 살아갈 수 있지 않습니까? Thì chúng ta mới có thể sống một cách khỏe mạnh ở trên đời này ạ. 그거 당연한 거잖아요. Đó là điều đương nhiên đúng không ạ? 그러니까 최대한 더 거기에 자궁에 머무를 수 있도록 그렇게 조치를 하는 거죠. Bởi vậy nên mới đưa ra cái phương pháp điều trị ở đây là để cho ở trong bụng mẹ nhiều nhất có thể ạ. 우리도 지금 마찬가지잖아요. Thì lúc chúng ta đang sống ở trên đời này thì cũng vậy 우리가 ạ. 이 땅에서 70년, 80년 사는 거 Cái việc mà chúng ta sống 70 năm, 80 năm ở trên cuộc đời này 영원한 세상이랑 연결돼 있는 거죠. nó sẽ liên kết với lại cái thế gian đời đời ạ. 그러니까 천국에서 정말 좋은 것을 누릴 수 있도록 이 땅에서 최선을 다하자. 이렇게 조나단 에드워즈가 말한 거 아닙니까? Nên là chẳng phải là Jonathan Edwards thì đang nói rằng mình sẽ sống hết mình ở trên cuộc đời này để có thể liên kết nó ở trong thiên đàng đúng không ạ?
어떤 사람은 그런 말 하더라고요. Có người thì nói như thế này ạ. 시간 속에서 우리는 옷을 짜고 있고 옷을 만들고 있고 Chúng ta đang làm áo ở trong thời gian 영혼 속에서 그것을 입을 것이다. và chúng ta sẽ mặc nó ở trong thế gian đời đời. 예, 우리가 지금 영혼을 준비하는 거예요, 사실은. Chúng ta đang chuẩn bị cho linh hồn, cho sự đời đời ạ. 그렇잖아요. Chẳng phải như vậy sao ạ? 그러니까 시간을 아껴야 됩니다. Nên là chúng ta cần phải tận dụng thì giờ ạ. 예. 그리스도인의 시간은 너무나 귀하죠. Thời gian của cơ đốc nhân rất là quý đúng không ạ? 그래서 이 사람들도 Kể cả con người cũng vậy ạ. 한 기업의 CEO들은 Những giám đốc của một doanh nghiệp ạ, 그들의 시간 엄청 귀하잖아요. thời gian của họ rất là quý đúng không ạ? 그래서 이동 시간이 아까우니까 막 전용기를 타고 왔다 갔다 합니다. Nên là cũng có những người muốn tiết kiệm thời gian, họ đã phải sử dụng những cái phi cơ riêng của mình đúng không ạ? 예. 그들의 시간이 평범한 사람들보다 훨씬 더 귀하기 때문에 Bởi vì 그렇죠. là thời gian của họ quý hơn những người bình thường rất là nhiều ạ. 우리 그리스도인들 마찬가지죠. Cơ đốc nhân chúng ta cũng như vậy ạ. 예, 우리의 시간이 Thời gian của chúng ta ạ, 사실은 너무 귀합니다. thực tế rất là quý giá ạ. 누가 복음을 전할 수 있을까요? Ai là người có thể truyền giao tin lành ạ? 누가 영원한 생명을 건질 수 있을까요? Ai là người có thể cứu vớt linh hồn ạ? 누가 하나님에 대해서 영원한 것에 대해서 관심을 갖고 살아갈까요? Ai là người có thể quan tâm đến linh hồn và Đức Chúa Trời ạ? 누가 호치민에 1,000만 명이 되는 그 수많은 영혼들의 영원한 운명을 누가 고민하고 있을까요? Ai là người có thể suy nghĩ đến vận mệnh của 10 triệu người ở Hồ Chí Minh này ạ? 일단 세상 사람들은 그런 고민을 못 할 거예요. Trước tiên là những người thế gian họ không có thể suy nghĩ về những điều này được ạ. 그리스도인이 할 수 있겠죠. Chỉ có cơ đốc nhân mới có thể làm điều này đúng không ạ? 하나님이 보실 때는 Trong mắt của Đức Chúa Trời ạ, 그리스도인의 역할이 굉장히 vai trò của 중요하겠죠. cơ đốc nhân rất là quan trọng đúng không ạ? 그러니까 그리스도인의 시간이 참 중요한 겁니다. Thời gian của cơ đốc nhân rất là quan trọng ạ. 왜냐하면 우리가 어떻게 하느냐에 따라서 Bởi vì tùy thuộc vào việc chúng ta sống như thế nào ạ, 영혼을 건질 수 있기 때문이죠. thì chúng ta mới có thể cứu vớt được linh hồn đúng không ạ? 더 많은 영혼을 건질 수 있습니다. Chúng ta mới có thể cứu vớt được nhiều linh hồn hơn nữa ạ. 예, 최근에 교회에서 장례식이 있었는데요. Gần đây thì ở hội thánh đã có đám tang ạ. 예, 이 장례식은 많이 가는 곳이 좋습니다. Cái việc mà chúng ta nhiều người đi đến đám tang là điều tốt ạ. 잔치집에 가는 것보다 초상집에 가는 것이 낫다라고 돼 있죠. Kinh Thánh đã 전도서에. nói rằng đi đến nhà tang chế tốt hơn là đi đến nhà yến tiệc đúng không ạ? 교회 안에 있으면 장례식장 갈 일이 많은데요. Khi mà ở trong hội thánh thì sẽ có nhiều việc chúng ta phải đi đến nhà tang chế ạ. 참 죽음을 건너가면 Khi mà chúng ta bước qua cái chết ạ, 모든 것을 놓고 가잖아요. thì chúng ta sẽ phải buông bỏ tất cả mọi thứ đúng không ạ? 어제 장례 치르셨던 우리 할아버지도 Kể cả ông hôm qua vừa tổ chức tang lễ xong ạ, 자녀가 10명이더라고요. 자녀. ông có 10 người con ạ, 엄청 많아요. là rất là nhiều ạ. 그러니까 손님들이 막 엄청 많은 거예요. Nên là khách đến viếng rất là đông ạ. 손주들까지 하면 Nếu như mà tính cả con cháu ạ, 가족들이 얼마나 많습니까? thì gia đình nhiều biết bao ạ. 돌아가신 분이 90세에 돌아가셨더라고요. Ông thì mất vào khoảng độ tuổi là 90 ạ. 그 가족들을 다 이별하는 거죠. 죽음이라는 것이. Cái chết ạ, làm cho cả gia đình phải ly biệt với người đó đúng không ạ? 그리고 그 평생 살아오면서 경제 활동을 하셨잖아요. Và trong suốt cuộc đời của mình ạ, của người đó cũng đã sống một cái hoạt động kinh tế đúng không ạ? 얼마나 많은 재산을 남겼습니까? Đã để lại biết bao nhiêu tài sản đây ạ. 근데 한 푼도 못 가져가는 거예요. Nhưng mà khi mà mình qua đời thì mình không có thể mang được theo dù chỉ là một xu ạ. 그 아까워서 어떡합니까? Tiếc đến mức vậy phải làm nào đây ạ? 그러니까 이 세상의 일은 이제 다 끝나는 겁니다. Những cái việc ở trên thế gian này thì nó đều kết thúc, dừng lại ở đó ạ. 일단은 초상집에 가면은 Nói chung ạ, khi đến nhà tang chế ạ, 인생의 허무함을 잘 알 수가 있죠. chúng ta có thể biết rõ về sự hư vô của cuộc đời ạ. 다행히도 복음을 듣고 가셨잖아요. Nhưng mà may là ông đã nghe được tin lành rồi mới mất ạ. 제가 비디오 보니까 복음을 들으시고 박수까지 치시더라고 Thầy có 할아버지가. xem video và thấy được rằng là lúc mà ông nghe tin lành rồi sau đó là ông còn vỗ tay ạ. 예, 이제 죄 문제 해결된다. 천국 là 갈 수 있다. vấn đề tội lỗi đã được giải quyết và có thể lên được thiên đàng ạ. 그 반응은 Cái phản ứng đó ạ,
찐이잖아요, 찐. là cái phản ứng 네? thật đúng không ạ? 아니 누가 그거 구원받지 않고는 그 박수 치겠습니까? Chứ nếu như mà ai không nhận được sự cứu rỗi thì vỗ tay làm gì ạ? Tự bản thân 몸이 vỗ tay làm gì ạ? 너무 아프고 Tại vì trong khi cơ thể đang rất là đau bệnh ạ, 누워 있는데 phải nằm ở đó. 뭐가 기뻐서 박수를 치겠습니까? Lúc đó thì có vui gì để mà có thể vỗ tay được đây ạ? 그 죽음을 앞두고 Nhưng mà đứng trước cái chết ạ, 하나님 기회를 주시는 거예요. Đức Chúa Trời cho người đó cơ hội ạ. 자기 죄가 사해졌다고 박수를 친다니까. Bản thân vỗ tay vì vấn đề tội lỗi của mình đã được giải quyết ạ. 그 중요한 시점에 Ở trong cái thời điểm quan trọng đó ạ, 뭐가 가장 중요한 겁니까? cái điều gì là cái điều quan trọng nhất đây ạ? 사람이 사는 거 인생 가운데 뭐가 가장 중요합니까? Trong cuộc đời của một con người ạ, thì cái điều gì đó là điều quan trọng nhất đây ạ? 뭐가 중요한지 알게 되잖아요. Lúc đó là lúc mà mình biết được cái gì là cái quan trọng nhất ạ. 아, 이 복음이라는 게 가장 중요하구나. À, tin lành này là cái quan trọng nhất ạ. 복음만 있으면 되는 거예요. Chỉ cần có 죽음을 tin lành là 건너갈 được 때. khi mà bước qua cái chết ạ. 더 이상 뭐가 필요하겠습니까? Chứ còn điều gì là cần thiết đối với một người đang bước qua sự chết ạ? 그러니까 그때는 복음 전하는 사람이 가장 중요한 거라고요. Và cái người mà truyền giao tin lành lúc đó là cái người quan trọng nhất ạ. 우리가 그것을 계속 봐야 됩니다. Chúng ta liên tục phải nhìn vào điều đó ạ. 구원받는 사람들 계속 봐야 되고 Chúng ta cũng phải nhìn vào người đã nhận được sự cứu rỗi 또 죽어가는 사람들 계속 봐야 되는 거죠. và cũng phải liên tục nhìn vào những người đang dần chết đi ạ. 그러면 Như vậy thì ạ, 야, 우리가 하는 일이 너무너무 중요하구나. thì chúng ta mới có thể thấy được rằng cái việc mà chúng ta đang làm, cái mà chúng ta đang truyền giao là cái điều rất quý giá. 그리스도인이 해야 되는 가장 중요한 일은 전도하는 겁니다. Việc quan trọng nhất mà cơ đốc nhân phải làm đó chính là việc truyền giảng ạ. 벌써 우리 사이공 교회에서도 Riêng ở hội thánh Sài Gòn của chúng ta ạ, 이렇게 장례를 많이 여러 번 치렀잖아요. cũng đã nhiều lần tổ chức tang lễ rồi đúng không ạ? 네, 우리 성도들 중에서도 그러니까 돌아가신 분도 있고. Số các tín hữu của chúng ta cũng có người đã mất. 참, 무엇이 중요하냐? Điều gì là điều quan trọng đây ạ? 우리 전도할 수 있는 사람은 그리스도인밖에 없습니다. Những người có thể truyền giảng chỉ có mỗi cơ đốc nhân chúng ta thôi ạ. 장례식장 가보세요. Chúng ta hãy thử đi đến đám tang mà coi ạ. 세상 사람들은 Những người thế gian ạ, 별로 관심 없습니다. họ không quan tâm mấy ạ, 영혼에 관심 없어요. không quan tâm đến linh hồn mấy ạ. 그냥 거기서도 술 먹고 노는 거예요. Thậm chí là đến đám tang vẫn còn uống rượu ở đó. 또 나이 많은 노인이 돌아가셨으니 그게 슬프지도 않죠. Và vì đây là người già mất ạ, nên là cũng không có buồn ạ. 보통 그렇잖아요. Thường thì là như vậy đúng không ạ? 세상에서 나이 많은 분이 돌아가시면 호상이라고 합니다. Thường thì những cái người mà mất ở một cái độ tuổi cao rồi thì người ta gọi là 좋은 상이다. 좋은 cũng 상. là hưởng thọ đúng không ạ? 그렇게 말하거든요. Cũng là được hưởng thọ đúng không ạ? 그리스도인하고 완전히 관점이 다르죠. Cái quan điểm nhìn nhận ở đây hoàn toàn khác với cơ đốc nhân đúng không ạ? 그래서 우리의 이 시간이 영혼을 건질 수 있는 시간이에요. Cái thời gian mà chúng ta đang có là thời gian có thể cứu vớt linh hồn ạ. 그 기회가 주어진 거예요. 기회가. Đây là cơ hội đang được ban cho chúng ta. 우리가 이 땅에 살아가는 시간은요. Cái thời gian mà chúng ta có thể sống ở trên đời này ạ, 영혼을 건지는 기회가 주어진 시간입니다. là cái thời gian cơ hội để cho chúng ta có thể cứu vớt linh hồn ạ. 그 일을 열심히 하면 되는 거예요. Chúng ta thì cần phải tập trung và làm vào cái công việc đó một cách chăm chỉ ạ. 그러면 Nếu vậy thì ạ, 하나님 앞에 가보십시오. khi mà chúng ta đến với Đức Chúa Trời thì chúng ta coi mà xem ạ, 많은 칭찬을 얻을 수 있을 겁니다. mình sẽ có thể nhận được nhiều lời khen ngợi ạ. 이 시간을 낭비하는 것들이 있어요. Có những cái khiến cho chúng ta lãng phí thời gian ạ. 잠언 6장 찾아볼까요? Chúng ta cùng mở sách Châm ngôn đoạn 6 ạ. 잠언 26장입니다. Châm ngôn đoạn 26 ạ. 잠언 26장. Châm ngôn đoạn 26 ạ. (13절입니다) Câu 13. 게으른 자는 길에 사자가 있다, 거리에 사자가 있다 하느니라. Kẻ lười biếng nói có con sư tử ngoài đường, có một con sư tử trong đường phố. 예, 이 게으름은요 우리 시간을 낭비하죠. Sự lười biếng làm cho chúng ta lãng phí thời gian ạ. 부지런하여 게으르지 말고 열심을 품고 주를 섬기라. Ở trong Kinh Thánh đã nói rằng Hãy nhiệt thành, chớ lười biếng, phải có tinh thần sốt sắng, phải phục vụ Chúa. 우리가 게으를 때 이 시간을 낭비하게 되죠. khi mà chúng ta lười biếng thì chúng ta sẽ lãng phí thời gian đúng không ạ? 이 게으른 자의 특징이에요. Đây là đặc trưng của người lười biếng ạ. 길에 사자가 있다. Đó là ở đây nói rằng ở trên đường có con sư tử, 그래서 못 나간다 이 말이에요. nên là ý là tôi không có đi được.
사실은 게으른 자는 항상 핑계가 Nhưng mà 많아요. thực tế ạ, người lười biếng thì hay viện cớ ạ. 이래서 못하고 저래서 못합니다. Vì thế này nên là vì thế kia không làm được ạ. 사자가 있어서 못한다는 거예요. Vì con sư tử nên là không làm được ạ. Không đi được 그냥 ạ. 하면 되는데 Rõ là cứ làm là được ạ. 그 사자가 진짜 있을까? Thực tế là có con sư tử hay không ạ? 그것도 확인할 필요가 있고 Cái đó cũng là điều mà mình cần phải kiểm tra. 또 사자가 뭐 동물원에 있는 사자인지 Mà mình cũng không biết được chừng là con sư tử này là con sư tử ở trong sở thú. 예. 그 동물원에 있는 갇혀 있는 사자는 안 무섭잖아요. Con sư tử bị nhốt ở trong sở thú thì đâu có sợ đâu đúng không ạ? 그리고 사자가 있어도 Và cho dù có sư tử đi nữa, 가야 될 때도 있죠. có những lúc chúng ta vẫn phải đi đúng không ạ? 아무리 우리가 중요한 일은 꼭 하잖아요. Những cái việc gì quan trọng thì chúng ta nhất định sẽ làm đúng không ạ? 중요한 일은 모든 것을 제쳐놓고 하지 않습니까? Chẳng phải là việc gì quan trọng thì chúng ta sẽ bỏ qua mọi việc và sẽ làm cái việc đó hay sao ạ? 그래서 Bởi vậy nên 육신적인 게으름뿐만 아니라 không phải là những cái sự lười biếng về mặt thể xác không ạ? 우리 영적인 그런 게으름도 있어요. Mà chúng ta còn có cái sự lười biếng về mặt thuộc linh nữa ạ. 자기 자신을 살피는 것을 Cái việc mà bản 게으르게 thân 할 수 있습니다. chúng ta có thể lười biếng trong cái việc tra xét bản thân ạ. 부지런히 생각해야 되거든요. Chúng ta phải suy nghĩ một cách siêng năng ạ. 우리의 생각을 계속 영원한 것으로 Chúng ta phải 전환하고 liên tục thay đổi cái suy nghĩ của mình để suy nghĩ về những cái đời đời. 영적인 것을 생각하고 Chúng ta phải suy nghĩ về những cái thuộc linh ạ. 또 나의 그런 영혼의 상태에 대해서 부지런히 Và 살피고 chúng ta cũng phải liên tục chăm chỉ trong cái việc tra xét về cái trạng thái linh hồn của 네. mình ạ. 근데 게으른 것은 영적인 게으름은 그런 거 생각 안 하는 거예요. Nhưng mà cái trạng thái lười biếng về mặt thuộc linh ạ thì sẽ không có suy nghĩ về những cái đó. 그저 바쁜 일상 속에서 Chỉ là bận rộn trải qua trong cái lịch trình trên thế gian của mình, 그냥 일상을 살아가기 바쁩니다. bận rộn trong cái lịch trình sống thường nhật của mình mà 그 thôi 뭐 ạ. 육신적으로는 부지런한 것일 수 있지만 Về mặt thể xác thì có thể siêng năng ạ. 예, 영혼은 Nhưng mà linh hồn ạ, 영적으로는 게으른 거예요. 그게 về mặt thuộc linh ạ thì cái đó nó là lười biếng ạ. 예. 뭐 육신만 살피면 되겠습니까? Mình chỉ xem xét và sống vì những cái thuộc thể xác, liệu có được không ạ? 자기 영혼을 살펴야죠. Chúng ta phải xem xét về linh hồn của mình ạ. 영혼의 양식을 또 먹어야 되는 것이고 Chúng ta cũng phải ăn cái lương thực của linh hồn ạ. 또 영혼의 그런 그 거룩함 씻어야 되고 Linh hồn của chúng ta cũng phải được rửa ạ. 게으른 rửa. 게으른 사람은 잘 안 씻잖아요. Người lười biếng thì không hay tắm rửa đúng không ạ? 그죠? Đúng ạ. 먹는 것도 귀찮아 어떤 사람은. Đối với có người ạ thì cái việc ăn uống nó cũng là cái việc phiền phức ạ. 여기 15절에 나오잖아요. Nhưng ở trong câu 15 này có nói 게으른 자는 그 손을 그릇에 넣고도 입에 올리기를 괴로워하느니라. kẻ lười biếng thò tay mình vào đĩa, mệt nhọc nắm để đưa nó lên miệng. 그러니까 게으른 사람은 밥도 잘 안 먹어요. Người mà lười biếng thì cũng không hay chịu ăn cơm ạ. 귀찮아. Cảm thấy nó rất là phiền ạ. 그래서 건강이 이제 망가지죠. Nên là làm cho sức khỏe trở nên bị hư hại đúng không ạ? 영혼도 마찬가지잖아요. Linh hồn của chúng ta cũng tương tự như vậy đúng không ạ? 부지런히 자기 영혼을 살피고 Mình cần phải xem xét, tra xét linh hồn của mình một cách siêng năng ạ. 좋은 것을 찾고 Tìm cái gì nó tốt cho mình, 필요한 것을 찾고 tìm 하는 những cái 것이 cần thiết 필요하죠. cho mình, đó là những cái mà cần thiết đúng không ạ? 네. 그리고 이 그 영적인 부지런함은 Và cái sự siêng năng về mặt thuộc linh ạ, 좋은 것을 찾아다니는 게 부지런함입니다. đó chính là đi tìm những cái tốt, đó chính là sự siêng năng ạ. 주님이 계시는 곳에 찾아다녀야 되는 거예요. Mình phải đi tìm những nơi có Chúa ở đó. 주님은 어디 계십니까? Chúa thì ở đâu ạ? 물론 주님은 어디든지 계시죠. Đương nhiên là Chúa ở mọi nơi đúng không ạ? 그런데 Tuy nhiên ạ, 하나님의 이름을 두신 곳이 있어요. có nơi mà Đức Chúa Trời đặt danh của mình ở đó. 네, 그것이 성전이고 Đó chính là đền thờ ạ. 또 우리 시대는 교회잖아요, 교회. Và trong thời đại của chúng ta, nơi đó chính là hội 하나님이 thánh đúng không ạ? 이름을 두신 곳. Nơi mà Đức Chúa Trời đặt danh của mình ở đây ạ. 그 교회에 열심히 나와야 되는 Là 거예요. hội thánh, bởi vậy nên chúng ta phải siêng năng đến hội thánh ạ. 그게 부지런한 거예요. Đó chính là sự siêng năng ạ. 또 우리 각자는 또 하나님 성전이라고 했잖아요. 우리 Và 각자. mỗi chúng ta được gọi là đền thờ của Đức Chúa Trời đúng không ạ? 또 형제자매들을 부지런히 만나야 되는 겁니다. Chúng ta phải siêng năng chăm chỉ gặp các anh chị em ạ. 사람은 서로 영향을 주고받게 돼 있어요. Con người thì sẽ có cái sự ảnh hưởng cho đi cho lại ạ. 나쁜 영향도 주고받고요. Cái ảnh hưởng xấu nó cũng gây ảnh hưởng cho nhau ạ. 좋은 영향도 주고받는 겁니다. Cái ảnh hưởng tốt nó cũng gây ảnh hưởng cho nhau ạ. 갈라디아서에 보면은 Ở trong sách Galati có nói ạ. 거짓 선생들이 들어왔습니다. Ở trong đó có nói đến cái việc là các thầy dạy giả đã đi 이 vào trong hội thánh. 갈라디아 성도들이 신앙생활을 잘했어요. Vốn dĩ ạ, các tín hữu ở Galati thực hiện đời sống đức tin rất là tốt ạ. 그 사도 바울이 눈에 병이 있었잖아요. Sứ đồ Phaolô lúc trước đã từng bị bệnh ở mắt đúng không ạ? 얼마나 사도 바울 사랑했던지. Những sứ đồ những
tín hữu ở Galati yêu thương sứ đồ Phaolô đến mức nào 자기 눈을 빼서 줄 정도로. mà còn muốn là móc mắt mình cho sứ đồ Phaolô ạ. 근데 완전히 미혹이 됐잖아요. Nhưng 미혹. mà những tín hữu ở Galati đó hoàn toàn đã bị mê hoặc đúng không ạ? 나쁜 영향을 받은 겁니다. Là đã bị ảnh hưởng xấu à? 그러니까 나쁜 것도 영향받고 좋은 것도 영향받거든요. Cái xấu cũng bị ảnh hưởng mà cái tốt cũng được ảnh hưởng 네. à? 좋은 사람을 만나야 돼요. Chúng ta phải tìm gặp những người tốt à? 여러분들. Thưa mọi người, 교제를 하셔야 된다고. chúng ta phải thông công à? 부지런히 Một cách siêng năng à? 교제하는 데 가야 돼요. Chúng ta phải đi đến những nơi có sự thông công à? 그 들어야 되는 겁니다. Mình phải lắng nghe ạ. 필요한 걸 들어야 돼요. Mình phải lắng nghe những điều cần thiết ạ. 그게 부지런한 거예요. Cái đó chính là việc siêng năng ạ. 공급을 받는 것. Cái việc nhận sự cung cấp ạ. 네. 공급받는 데에 부지런하는 거예요. Chúng ta cần phải siêng năng trong cái việc nhận sự cung cấp ạ. 누가 나를 공급해 줄 수 있을까 찾아보세요. Chúng ta phải tìm xem ai có thể đem lại sự cung cấp cho chúng ta. 신앙생활 누가 잘하는지 찾아보십시오. Chúng ta hãy tìm xem ai là người thực hiện đời sống đức tin tốt ạ. 밥 좀 사달라고 해요. Thì mình cứ nhờ người đó mua cơm đi ạ. 밥 좀 사주세요. Mời em bữa đi ạ. 교제하자는 얘기죠. Ý là nói là chúng ta cùng thông công nha. 거기서 좋은 영향을 받는 겁니다. Từ đó mà chúng ta có thể nhận được cái sự ảnh hưởng tốt ạ. 예. 그 문제가 해결이 돼야 돼요. Vấn đề phải được giải quyết ạ. 그리고 욕심도 있어야죠. Và chúng ta cũng phải có tham vọng ạ. 영원한 상급에 대한 욕심이 있어야 되죠. Chúng ta phải có tham vọng về phần thưởng đời đời ạ. 이기기를 다투는 자마다 모든 일에 절제한다고 했습니다. 이기기를 원하는 사람, 이기기 원하는 사람, Người mà muốn chiến thắng ạ. 그 사람은 모든 일에 절제를 한다. Người đó sẽ tiết chế trong mọi việc ạ. 욕심 있는 사람이잖아요. Đó là người có tham vọng đúng không ạ? 세상에서도 욕심 없는 사람은 게을러요. Ở trên thế gian cũng vậy, người nào không có tham vọng thì lười ạ. 예. 그 욕심이 있는 사람, Người mà có tham vọng ạ, 예. 그 사람은 아침부터 người đó sẽ làm việc từ sáng sớm, 하루를 시작합니다. bắt đầu từ sáng sớm luôn ạ. 욕심이 있기 때문에 Vì sao? Vì họ có tham vọng ạ. 영적인 욕심도 있어야죠. Chúng ta cũng phải có cái sự tham vọng về mặt thuộc linh ạ. 예. 게으른 사람은 시간을 낭비하게 돼 있습니다. Người mà lười biếng thì sẽ lãng phí thời gian ạ. 자, 그리고 Và nữa, 고린도 후서 한번 보실까요? chúng ta cùng mở sách Cô-rinh-tô 2 ạ. 시편 봅시다. Chúng ta mở Thi Thiên ạ. 94편. Thi Thiên ạ 94 ạ. 시편 94편. Thi Thiên ạ 94 ạ. 예, 19절입니다. Câu 19 ạ. 시편 94편 19절. Thi Thiên ạ 94 câu 19 ạ. 같이 읽어 보실까요? Chúng ta cùng đọc. 내 속에 생각이 많을 때에 주의 위안이 내 영혼을 즐겁게 하시나이다. 내 속에 생각이 많을 때에. Ở đây có nói rằng khi mà trong lòng con đầy ưu tư ạ. 예, 옛날의 성경은요. Cái bản kinh thánh á, ngày 이 xưa 염려라는 것을 생각으로 번역했거든요. dịch cái từ lo lắng ưu tư ở đây là suy nghĩ ạ. 그러니까 사실은 걱정이라는 것이 생각이 많은 것, 그것이 걱정하는 상태잖아요. Thực tế ạ, cái việc mà chúng ta lo lắng là cái trạng thái mà chúng ta suy nghĩ nhiều tức là lo lắng ạ. 이 스트레스라는 것도요. Kể cả những cái stress ạ, 다 생각으로부터 오는 겁니다. nó đều đến từ suy nghĩ ạ. 뭐 스트레스가 뭐예요? 실체가 뭐예요? 실체가. Cái thực thể của stress là gì ạ? 결국에 생각이 스트레스가 되는 거예요. Cuối cùng cái suy nghĩ nó trở thành cái stress của mình ạ. 이 병도 나죠, 그러면. Và rồi dẫn đến là việc bị bệnh đúng không ạ? 많은 걱정들, Nhiều những cái sự lo lắng ạ 또 이 스트레스, và stress ạ. 이런 것들이 시간을 낭비하게 만들잖아요. Những cái này thì sẽ làm cho chúng ta bị lãng phí thời gian đúng không ạ? 어떤 사람은 통계를 냈는데 Có người thì đã làm một cái thống kê ạ. 사람들이 이제 그 진료를 받으러 오잖아요. 어떤 의사가 볼 때. Bình thường thì các bệnh nhân sẽ đến trị liệu với bác sĩ ạ. 막 걱정들을 이야기하는 거예요. Và họ liên tục nói về những cái lo lắng của mình ạ. 캐나다의 한 의사가요. Có một cái bác sĩ ở bên Canada 그걸 정리를 했거든요. đã sắp xếp lại cái nội dung này ạ. 그러니까 분석해 보니까 Và khi mà phân tích ạ 40% 정도는 thì ông thấy rằng 40% các nỗi lo lắng 일어나지 않은 일에 대한 걱정이래요. là họ lo lắng về những việc nó sẽ không xảy ra. 아, 이렇게 되면 어떡하냐. Nhỡ đâu mà
Nó thành ra như thế này thì thế nào nhỉ? 그 일어나지도 않았는데 계속 걱정하는 거예요. Chuyện đó nó còn chưa xảy ra thì cứ lo về cái việc đấy ạ. 그리고 30%는 Và 30% ạ 이미 일어난 일, 이미 지난 일에 là 걱정을 하는 거예요. là lo về những việc nó đã xảy ra, nó xong rồi ạ. 그리고 12%는 Và 12% ạ 걱정을 위한 걱정. là lo lắng vì những cái lo lắng ạ. 너무 걱정이 없어서 걱정이다. Tại không thấy lo lắng gì quá nên cảm thấy lo lắng quá. 그 뭐하러 걱정합니까? Lo lắng cái đó làm gì ạ? 그러니까 너무 많은 걱정들이 있는데 Có rất là nhiều các cái lo lắng ạ. 실제로는 그걸 걱정한다고 해결되는 것도 아니고 Nhưng mà trên thực tế ạ, những cái đó nó không phải là sẽ được giải quyết bởi cái sự lo lắng của chúng ta. 불필요한 생각들이 많다는 거예요. Mà ý ở đây là chúng ta có rất là nhiều những cái suy nghĩ không cần thiết ạ. 우리가 이제 생각에 사로잡히면 Nếu như mà chúng ta bị nắm giữ bởi suy nghĩ ạ, 또 힘을 낼 수가 없잖아요. thì chúng ta không có thể gắng sức được, đúng không ạ? 그래서 이 생각을 Bởi vậy nên ạ, 좀 단순하게 사는 것이 필요합니다. chúng ta cũng cần phải suy nghĩ một cách đơn thuần thôi ạ. 너무 스트레스 받지 말고요. Chúng ta đừng để bị stress quá ạ. 그 어떤 책에 보니까 Có một cái cuốn sách có viết như thế này ạ. 사람들은 바꿀 수 없는 것을 자꾸 바꾸려고 하다가 너무 많은 스트레스를 받는다는 거예요. Con người cứ liên tục đi cố thay đổi những cái không thể thay đổi nên bởi thế bị rất là nhiều stress ạ. 지금 환경이 Cái hoàn cảnh hiện tại ạ 바꿀 수 없잖아요. là cái hoàn cảnh mình không thay đổi được ạ. 네. 그냥 두라는 거예요. 그냥 둬라. Nó là cái mà mình cứ phải là để vậy thôi ạ, cứ kệ vậy thôi ạ. 그게 뭐 어떤 뭐 학자들이 무슨 이론을 발표했더라고요. Có một cái nhà học giả đã phát biểu về cái lý thuyết này ạ. 그냥 둬라. Cứ để nó vậy, cứ 그러니까 kệ nó ạ. 그 있는 그대로 그냥 수용하는 거예요. Mình cứ tiếp nhận cái sự thật đó. 네, 그럼 마음이 훨씬 편해지죠. Như vậy thì tấm lòng sẽ cảm thấy thoải mái hơn rất là nhiều ạ. 바꿀 수도 어차피 바꿀 수가 없는데 Tại vì đằng nào mình cũng không thay đổi được ạ. 그냥 두는 거. Thì mình cứ để vậy thôi ạ. 받아들이는 거예요. Tiếp nhận nó ạ. 그래서 이 우리 마음을 자꾸 편안하게 해야 됩니다. Bởi vậy nên là chúng ta liên tục phải làm cho tấm lòng của chúng ta cảm thấy thoải mái. 그리고 스트레스에 계속 사로잡히면은 Nếu như mà chúng ta liên tục bị stress nắm giữ ạ, 무슨 힘이 있겠어요? thì chúng ta lấy đâu ra sức ạ? 뭘 할 수 있겠어요? Chúng ta làm được cái gì nữa đây ạ? 주를 위해서 살아야 되는데 Chúng ta phải sống vì Chúa ạ. 너무 힘들어서 못 살아요. Nhưng mà vì những cái này chúng ta cảm thấy hết sức rồi, không có sống vì Chúa được nữa ạ. 그래서 정말 중요한 것에 집중하는 Bởi 거. vậy nên là chúng ta cần phải tập trung vào những cái thực sự quan trọng ạ. 좀 단순하게 살아야 됩니다. Và những cái không quan trọng thì chúng ta phải đơn giản với nó thôi ạ. 하나님이 살게 하시면 살고 Đức Chúa Trời để cho sống thì sống, 죽게 하시면 Đức Chúa Trời để cho chết thì chết, 천국 가는 거예요. thì lên thiên đàng thôi ạ. 단순하게. Đơn giản thôi ạ. 뭐 복잡한 거 있습니까? Có gì phức tạp không ạ? 복잡할 거 없습니다. Không có gì phức tạp ạ. 있는 대로 Có gì thì nhận lấy ạ. 하나님이 주어 주시는 환경대로 Đức Chúa Trời ban cho cái hoàn cảnh như thế nào 그냥 내가 하는 것에 집중해서 하면 thì 돼요. cứ chấp nhận và mình sống, làm những cái việc mà mình phải làm thôi ạ. 다른 사람 신경 쓸 필요도 없습니다. Cũng không cần phải bận tâm người khác như thế nào ạ. 왜 다른 사람 자꾸 신경 씁니까? Tại sao mình cứ bận tâm người khác như thế nào làm gì ạ? 자기한테 중요한 일이 없으니까 신경 쓰는 거죠. Bản thân bởi vì không có cái việc gì quan trọng để làm nên là cứ bị đi bận tâm người khác ạ. 자기 중요한 일 하고 있는 사람들은요. Những người mà đang tập trung làm những việc quan trọng ạ 다른 사람 신경 쓸 시간이 없어요. thì không có thời gian để tập trung để tâm đến những người khác 자기 ạ. 하고 있는 게 너무 중요한데 Tại vì cái việc mà mình đang làm nó rất là quan trọng ạ. 신경 쓸 필요가 없다고. Không cần phải bận tâm đến người khác ạ. 중요한 것에 집중해서 하면 됩니다. Mình chỉ cần tập trung vào cái việc quan trọng của mình để làm ạ. 그리고 우리의 죄가 시간을 낭비케 하죠. Và tội lỗi cũng làm cho chúng ta lãng phí thời gian nữa ạ. 그래서 시편 102편 보시죠. Chúng ta cùng mở Thi Thiên đoạn 102 ạ. 시편 102편 Thi Thiên đoạn 102. 시편 102편 Thi Thiên đoạn 102 ạ. 2절입니다. Câu 2. 나의 괴로운 날에 주의 얼굴을 내게 숨기지 마소서. Trong ngày gian truân xin chớ ẩn mặt Ngài với con. 예. 주님은 언제 얼굴을 숨기십니까? Đức Chúa thì sẽ ẩn mặt khỏi chúng ta khi nào ạ? 예. 이게 죄가 해결되기 전까지 Cho đến trước khi mà chúng ta giải quyết tội lỗi ạ, 주님은 얼굴을 숨기시잖아요. thì Chúa sẽ ẩn mặt khỏi chúng ta, đúng không 예. ạ? 다윗은 이런 기도를 많이 했습니다. 범죄한 이후에 David đã cầu nguyện như thế này rất là nhiều khi mà phạm tội ạ. 주님의 얼굴을 다시 보여달라고 기도했잖아요. David đã cầu nguyện là xin Chúa cho mình thấy mặt Chúa lại, đúng không ạ? 그래서 이 성경에는 다윗이
범죄한 이후에 Sau khi mà David phạm tội 성경에 그 기록된 내용이 없어요. 그러니까 범죄한 이후에 행적이 성경에 기록이 안 돼 있어요. cái hành tung của David sau khi phạm tội không được ghi chép ở trong Kinh Thánh 그러니까 그 시간들은 Những cái thời gian đó 하나님 앞에서 버려진 시간이 된 거죠. nó trở thành cái thời gian bị bỏ đi trước mặt Đức Chúa Trời 나단 선지자의 책망을 받기까지 cho đến cái thời điểm mà 1 David 년간의 bị nhà tiên tri Nathan trách mắng 그 시간 trong khoảng 1 năm đó 없어졌어요. nó đã biến mất 말라기서가 기록이 되고 세례 요한이 탄생할 때까지 cho đến cái thời điểm mà Giăng Báp-tít được sinh ra 400년간의 공백이 있거든요. trong suốt 400 năm đó từ Malachi đến đó thì là có 400 năm là thời gian trống 그 시간을 암흑 시대라고 합니다. 암흑 시대. 캄캄한 시대. Thời đại đó được gọi là thời đại tăm tối 죄악이 가득 차서 vì tội ác đầy tràn 하나님이 아무런 역사를 하지 못하셨어요. nên Đức Chúa Trời đã không có thể làm công việc gì trong thời gian đó 그래서 우리의 그런 시간들도 마찬가지잖아요. cả đối với thời gian của chúng ta cũng vậy 이 죄는 우리의 시간을 낭비케 합니다. Tội lỗi làm chúng ta lãng phí thời gian 죄의 유혹을 받는 시간, Đầu tiên là thời gian bị tội lỗi cám dỗ 죄를 짓는 시간, rồi đến thời gian phạm tội 또 죄로 인해서 갈등하는 시간, rồi đến thời gian cảm thấy mâu thuẫn vì phạm tội 또 자책하는 시간, rồi sau đó là thời gian tự trách bản 또 thân 다시 회복하는 그 시간. rồi lại cộng thêm thời gian là hồi phục 많은 시간이 들죠. Nó tốn rất là nhiều thời gian đúng không 그러니까 죄로 인해서 세월을 낭비하게 된다 이 Bởi 말이에요. tội lỗi làm cho chúng ta lãng phí thì giờ 또 하나님이 없는 그 시간은요 낭비되는 Và 시간입니다. cái thời gian mà không có Đức Chúa Trời là thời gian lãng phí 무슨 능력이 있겠습니까? 그리스도인이 Đối với cơ đốc nhân thì có năng lực gì 하나님이 우리 삶 가운데 빠진다면은 Nếu như mà Đức Chúa Trời rời khỏi trong đời sống của chúng ta thì chúng ta 무슨 còn là gì 능력이 있겠어요? Thì chúng ta có năng lực gì nữa đây 고린도후서 Chúng ta mở Cô-đinh-tô 2 고린도 Cô-đinh-tô 2 후서 6장입니다. Đoạn 6 6장 17절 câu 17 그러므로 주께서 말씀하시기를 너희는 저희 중에서 나와 따로 있고 부정한 것을 만지지 말라. Vì vậy Chúa phán hãy ra khỏi chúng nó hãy phân rẽ khỏi chúng nó đừng đá động đến đồ ô uế 내가 너희를 영접하여 너희에게 아버지가 되고 너희는 내게 자녀가 되리라. Thì ta sẽ tiếp nhận các ngươi ta sẽ làm cha các ngươi sẽ làm con trai con gái ta 예, 7장 1절입니다. Đoạn 7 câu 1 그런즉 사랑하는 자들아 이 약속을 가진 우리가 그랬죠? Thưa anh em yêu dấu vì có những lời hứa ấy 예. 그러니까 더러운 것을 멀리해서 자녀가 되는 것이 아니고요. Không phải là bởi việc chúng ta rời xa khỏi những điều dơ bẩn mà chúng ta trở thành con cái của Chúa 여기서 말하는 그 자녀가 된다는 것은 Cái việc mà nói rằng trở thành con cái ở đây 하나님의 자녀로서의 어떤 능력이 발휘된다는 얘기죠. Mà ở đây có nghĩa là mình phát huy được một cái năng lực nào đó bởi cái tư cách là con cái của Chúa 하나님으로부터 충분한 사랑을 받을 수 있고 아버지시니까 Mình có thể nhận được tình yêu thương một cách đầy tràn, đầy đủ từ Đức Chúa Trời bởi vì Đức Chúa Trời là cha 또 하나님의 능력이 그 사람 삶 가운데 임하고 Và quyền năng của Đức Chúa Trời thì tuôn đổ ở trong đời sống của người đó 예, 그런 의미에서의 아버지와 아들이라는 거잖아요. Với cái ý nghĩa đó mà biểu hiện ở đây là cha và con 예, 하나님이 우리 아버지가 된다 얼마나 놀라운 말씀이에요. Việc mà Đức Chúa Trời trở thành cha của chúng ta đây là một cái lời kinh ngạc biết bao 그러니까 하나님이 있는 사람, Người mà có Đức Chúa Trời 예, 그 사람은 세월을 구원하고 있는 사람이에요. Người đó là người đang cứu vớt thời gian 능력 있는 삶을 산다니까요. Là có thể sống một cái đời sống có năng lực 나아만 장군이 문둥병에 걸렸을 때 Khi mà tướng quân Naaman bị bệnh phong hủi 나아만 장군의 집에 있던 계집종 이스라엘 계집아이는 đứa tớ gái bị bắt sang làm đầy tớ ở nhà của Naaman 나아만 장군을 이스라엘 선지자에게로 인도했습니다. Người đó đã dẫn dắt Naaman đến với nhà tiên tri của Israel 하나님께로 인도했잖아요. Đã dẫn dắt ông đến với Đức Chúa Trời đúng không ạ? 비록 그 포로였고 비참한 그런
삶 가운데 Mặc dù đứa 있었지만 tớ gái đó thì đang ở trong cái hoàn cảnh bi thảm là bị bắt làm tù binh và làm đầy tớ à. 하나님이 있잖아요, 하나님. Nhưng mà có Đức Chúa Trời đúng không ạ? Đứa tớ gái 그런데 그 đó. 당시에 이스라엘 왕은요, Thời điểm đó vua Israel à, 예, 옷을 찢으면서 말했습니다. vừa xé áo vừa nói à, 예, 내가 하나님이냐? ta là Đức Chúa Trời hay sao? 어떻게 문둥병을 고치냐? Mà đến với ta bảo ta chữa cái bệnh phong hủi đó. 지가 고쳐요? Có phải là vua đấy chữa không ạ? 지가 고칩니까? Có phải là 하나님이 고치는 vua 거잖아요. đấy chữa đâu ạ? Không ạ, Đức Chúa Trời 그러니까- chữa chứ ạ? 이스라엘 왕인데 Vua của Israel đấy là vua. 하나님과 상관없는 삶을 사는 거예요. Ông sống một cái cuộc đời không hề liên quan gì với Đức Chúa Trời à? 많은 능력을 가졌지만은 Mặc dù ông có nhiều năng lực à, 하나님은 없어요. nhưng ông không có Đức Chúa Trời à? 그래서 우리가 시간을 구원하는 길은 Cái con đường để cho chúng ta có thể cứu vớt thời gian à? 하나님이 내 삶 가운데 역사하게끔 하는 것이 세월을 구원하는 길입니다. Cái việc mà chúng ta để cho Đức Chúa Trời làm việc trong cuộc đời sống của chúng ta, đó chính là việc chúng ta tận dụng thì giờ à? 그래서 하나님으로부터 멀어지게 하는 모든 것들은 Bởi vậy nên 버리는 게 좋죠. cái việc mà chúng ta bỏ đi tất cả những thứ làm cho mình rời xa Đức Chúa Trời, đó là điều tốt à? 그리고 무절제한 상태. Cái trạng thái không tiết chế nữa. 자, 모든 것은 균형이 필요합니다. Tất 균형이. cả mọi cái thì đều có cần có 그죠? cái sự cân bằng à? 예, 우리는 가정과 Kể cả như ở trong gia đình 또 사회, hay trong xã 생활. hội, 또 교회 ở trong hội thánh. 예, 이런 크게 세 가지 큰 조직 안에 속해 있습니다. Có thể nói rằng chúng ta thì thuộc vào ba cái tổ chức lớn này à? 예, 균형이 필요하잖아요. Chúng ta cần phải có cái sự thăng bằng ở đây, 한쪽에- cân bằng ở đây đúng không ạ? 한쪽에 이렇게 치우쳐져 있으면 안 되죠. Nếu như mà chúng ta bị nghiêng quá về một phía thì cũng không được đúng không ạ? 교회 생활도, Kể cả đời sống trong hội thánh 예, 또 가정 생활도, hay đời sống gia đình 또 직장 생활도 hay là đời sống nơi làm việc 예, ạ. 하나도 소홀히 할 수 없습니다. Chúng ta cả ba cái này chúng ta không có thể nào mà Không thể nào sao nhãng được ạ. 그렇잖아요. đúng không ạ? 그 균형을 맞춰야 되는 거예요. Ý là chúng ta cần phải có cái sự cân bằng ở đây ạ. 균형을 맞추려면은 한쪽을 줄여야 되는 겁니다. Để có thể cân bằng thì chúng ta phải giảm thiểu một cái gì đó xuống 그리고 ạ. 다른 한쪽은 높여야 되는 Rồi 겁니다. phía còn lại là chúng ta phải nâng nó lên ạ. 예, 음식도요. Kể cả đồ ăn cũng vậy ạ. 골고루 먹어야죠. Chúng ta phải ăn đều đúng không ạ? 탄수화물, Những cái như là 탄수화물, 지방, nói chung là ví dụ như là mỡ, 단백질, protein, 예, 뭐 무기질, 비타민 vitamin, 다 필요하잖아요. nói chung tất cả các chất chúng ta đều Đấy. cần đúng không ạ? 한쪽만 먹으면 문제 생깁니다. Chúng ta chỉ ăn một cái thôi thì không được đúng không ạ? 균형이 필요한 거예요. Chúng ta cần phải có cái sự cân bằng ở đây ạ. 균형을 맞추지 않으면 Nếu như mà chúng ta không có 좀 duy trì cái sự cân bằng ạ, 시간을 낭비할 수 있습니다. thì chúng ta có thể lãng phí thời gian ạ. 자, 그리고요. Và cái nữa, 집중하지 않으면 nếu như chúng ta không tập trung ạ, 시간을 낭비하는 거예요. thì chúng ta lãng phí thời gian đấy ạ. 여러분 지금 이렇게 말씀을 듣고 있습니다. Giống như mọi người đang ngồi đây và nghe bài giảng thôi ạ. 1시간 지금 좀 지났네요. Bây giờ là cũng hơn 1 tiếng rồi ạ. 집중이 되십니까? Mọi người có tập trung không ạ? 네? 이 시간을 집중을 안 하면 Nếu như thời giờ này chúng ta không tập trung ạ, 그냥 낭비하는 시간이에요. thì là thành thời gian lãng phí đấy ạ. 그러니까 세월을 아끼려면 집중해야 là- 되는데 Để cho chúng ta có thể tận dụng thì giờ thì chúng ta phải tập trung ạ. 사람이 Nhưng mà con người chúng ta 무엇인가에 집중하려면 20분의 시간이 최소 필요하답니다. để có thể tập trung vào một cái gì đó thì ít nhất chúng ta sẽ phải mất 20 phút ạ. 그래서 말씀 시간에 집중하려면 어떻게 해야 될까요? Bởi vậy nên để cho chúng ta có thể tập trung vào thời gian nghe bài giảng thì chúng ta phải làm gì ạ? 일찍 와야 됩니다. Thì chúng ta phải đến sớm ạ. 우리가 11시에 말씀 Bài 시작하죠. giảng của chúng ta được bắt đầu vào lúc 11 giờ ạ. 그럼 그 전에 Vậy thì trước đó 같이 찬양하고 chúng ta hát thánh ca cùng nhau. 네. 아니 뭐그 전에 또 형제자매님들이랑 인사도 하네요. Rồi trước đó, trước khi hát thánh ca chúng ta còn phải chào anh chị em nữa ạ. 아니 그 전에 기도도 하고 Trước đó nữa thì chúng ta còn phải cầu nguyện ạ. 또 암송하고 찬송 뭐 특송도 듣고 Rồi chúng ta đọc thuộc lòng rồi chúng ta nghe thánh ca. 그런 게 사실은 이제 그런 시간들을 통해서 말씀에 집중할 수 있는 준비가 되는 거죠. Thực tế những cái thời gian đó là thời gian giúp cho chúng ta chuẩn bị để cho mình có thể tập trung vào bài giảng ạ. 네. 그리고 이제 서로 간에 이렇게 좀 집중할 수 있도록 조용히 해주셔야 됩니다. Với lại là chúng ta cần phải giữ trật tự để cho mọi người có thể tập trung ạ. 이렇게 말씀 시간에 막 말씀하시잖아요. Trong thời gian nghe bài giảng mà chúng ta cứ quay ra chúng ta xì xèo ạ.
뭐 우리 전도 집회 때 특히 Hay là đặc biệt trong đợt hội thảo kinh thánh à? 얘기 말씀을 많이 하시는데 Có những anh chị em ở bên cạnh mình xì xào rất là nhiều ạ. 그러면은 주변 사람들의 집중을 깨버리는 Như 거니까. vậy ạ, cái việc đó mình làm như vậy thì sẽ làm cho các anh chị em khác xung quanh rất mất tập trung ạ. 그죠? Đúng 그리고 ạ. 막 뭐 사탕 까는 소리 이런 거. Hay là những cái tiếng mà chúng ta xé kẹo, bóc kẹo à? 이거 조심할 필요가 있어요. Chúng ta cần phải cẩn thận trong những cái việc đó à? 이 시간은 온전히 집중하는 것이 필요한 겁니다. Vì cái thời giờ này là cái thời giờ chúng ta phải giúp cho tập trung cao độ nhất có thể ạ. 자, 그리고 정말 중요한 거. Và có một cái thực sự rất quan trọng ạ. 스마트폰이에요. Đó chính là điện thoại à? 스마트폰. Điện thoại à? 말씀 시간에 스마트폰 보면 안 돼요. Trong thời gian nghe bài giảng chúng ta không được xem điện thoại à? 네, 제가 최근에 봤던 책 중에 하나가 Một trong những cuốn sách mà gần đây nhất thầy có đọc ạ. 도둑 맞은 집중력이라는 책인데요. Cái sách này được gọi là cái cuốn sách là khả năng tập trung bị đánh cắp 네, ạ. 우리 시대에 집중할 수 없는 시대가 되고 있대요. Thời đại của chúng ta bây giờ đã trở thành một thời đại mà con người ta không có thể tập trung ạ. 그 집중력이 없으면은 Nếu như mà không có khả năng tập trung ạ, 이해력이 떨어지거든요. thì cái khả năng nhận thức của chúng ta, cái khả năng hiểu biết của chúng 그러니까 ta nó 이- sẽ bị giảm đi ạ. 성경이라든지 뭐 책은 Những cái như là Ờ. sách kinh thánh hay là sách ạ, 집중하지 않으면 읽혀지지가 않아요. nó là những cái mà chúng ta không tập trung thì không có thể nào mà đọc hiểu được ạ. 여러분 그런 경험을 해보시죠? Mọi người đã từng có những cái trải nghiệm như vậy rồi đúng không ạ? 오랜 시간 읽었는데 뭔 말인지 모르겠어요. Đọc thì thời gian rất lâu nhưng mà không hiểu nói cái gì ạ. 근데 계속 똑같은 걸 계속 읽어. Cứ đọc đi đọc lại. 왜 그러냐면 Tại vì sao ạ? 집중이 안 돼서 그런 Tại vì mình 거예요. không tập trung được ạ. 네, 그러니까 그 문자를 이해하려면은 집중을 해야 되거든요. Để mà mình có thể hiểu được nội dung trong đó thì mình phải tập trung ạ. 근데 그 집중하는 그 시간, 집중의 시간으로 들어가는데 필요한 시간이 20분은 걸린다는 거예요. Nhưng mà cái thời gian để đưa chúng ta vào trong sự tập trung thì ít nhất là mất 20 phút ạ. 그래서 이 책에는 Nên trong cuốn sách này ạ, 집중하지 않은 모든 삶이 낭비가 된다. có nói rằng là mọi khoảng thời gian sống mà không có sự tập trung đều trở thành sự lãng phí ạ. 그러니까 산만함으로 가득 찬 삶은 훼손된 삶이다. 이런 문장이 나오는데요. Ở trong đó có nói rằng là 산만함. một cuộc sống đầy sự sao nhãng là một cuộc sống bị tổn hại ạ. 그게 집중이 참 중요한 거예요. Bởi vậy nên là cái sự tập trung nó rất là quan trọng ạ. 근데 중간에 이제 핸드폰을 보면 안 됩니다. Nên là giữa chừng nghe bài giảng mà chúng ta xem điện thoại thì không được ạ. 우리가 무슨 일을 할 때 Khi mà chúng ta làm một cái việc gì đó ạ, 핸드폰 계속 보잖아요. chúng ta cứ nhìn vào điện thoại ạ. 뭐 잘로가 오면 보고, Ví dụ như là chúng ta xem Zalo ạ. 뭐 심심해서 한번 보고. Thỉnh thoảng chán rồi chúng ta mở ra xem có gì 네. không ạ. 우리가 생각할 때 그 핸드폰 보는 거는 Chúng ta cứ nghĩ rằng cái việc mà chúng ta xem điện thoại như thế này, 그냥 잠깐 보고 오는 거죠. 눈으로 보고 오는 거예요. nó chỉ là mắt chúng ta lướt qua nhìn tí thôi ạ. 근데 우리의 뇌는 그렇지 Nhưng mà 않다. não bộ của chúng ta lại không nhận thức nó như vậy ạ. 우리의 뇌는 그렇게 하면 집중을 할 수가 없대요. Người ta nói rằng nếu mà chúng ta làm cái hành động đó thì nó sẽ khiến cho não bộ của chúng ta không thể tập trung được ạ. 뭔가 일을 바꾸면은 Khi mà chúng ta thay đổi một cái làm việc nào đó 우리의 뇌는 thì não bộ của chúng ta 전환하는데 시간이 필요하답니다. nó sẽ cần thời gian để có sự thay đổi ạ. 그래서 뭘 다른 걸 보고 오잖아요. Nên là khi mà chúng ta đang làm cái này mà chúng ta quay ra nhìn cái khác hay 그러면 xem cái khác ạ, 이 뇌는 힘들어요. não của chúng ta sẽ rất là mệt ạ. 에너지를 많이 써야 되고 Nó sẽ phải sử dụng rất là nhiều năng lượng ạ. 집중이 안 되는 거예요. Nó không có tập trung được ạ. 그러면 정작 중요한 것을 이해할 수가 없습니다. Vậy thì làm cho chúng ta sẽ không thể tập trung vào những cái quan trọng được ạ. 그래서 이 스마트폰을 계속 보면 Bởi vậy nên nếu như mà chúng ta liên tục nhìn vào trong điện thoại ạ, 전환 비용의 소비가 계속되고 thì sẽ khiến cho chúng ta lãng phí cái chi phí bỏ vào cái việc là chuyển đổi ạ. 창의력에 손실이 온답니다. Và nó sẽ làm mất đi cái tính sáng tạo của chúng ta ạ. 그리고 두뇌가 저하되고요. Và nó sẽ làm cho cái thùy não của chúng ta trở nên bị chai lì ạ. 기억이 감소된다. Và làm cho trí nhớ bị giảm sút ạ. 그러니까 이 핸드폰 보는 거는 진짜 큰 낭비예요. Bởi vậy nên cái việc mà sử dụng điện thoại thông minh đó là cái mà rất là lãng phí ạ. 일할 때도 그렇고 Kể cả trong lúc chúng ta làm 뭐 việc 성경 볼 때도 그렇고 hay là khi mà chúng ta đọc kinh thánh ạ. 말씀 들을 때 Kể cả khi mà chúng ta 특히 nghe lời 그렇습니다. của Chúa đặc biệt ạ. 여러분 이 핸드폰을 집어넣으세요. Thưa 집어넣으세요. mọi người ạ, trong thời gian nghe bài giảng chúng ta cứ bỏ điện thoại vào trong túi đi ạ. 왜냐하면 책상에 Bởi 있으면은 vì sao? Chúng ta đã để điện thoại ở trên bàn rồi ạ. 울리잖아. Thì nó sẽ vang. 그럼 볼 수밖에 없어요. May hay là nó hiện màn hình lên thì chúng ta sẽ nghiêng qua nhìn đúng không ạ? 그럼 옆에 있는 사람에게도 방해가 됩니다. Nếu như vậy ạ, thì thực ra là sẽ ảnh hưởng cả người bên cạnh 근데 ạ. 그게 그렇게 급한 일일까요? 핸드폰 보는 게? Cái việc mà xem điện thoại có gấp như vậy không ạ? 핸드폰 보는 게 급한 일인가? Cái việc mà
kiểm tra màn 물론, điện thoại nó có phải 예, việc gấp như vậy không ạ? 물론 때로는 이제 급할 수도 있잖아요. Đôi khi cũng có thể có những việc gấp à? 예, 뭐 가령 오늘 식사를 시켰는데 Ví dụ như hôm nay có đặt bữa trưa, 식사를 받아야 되니까 bây giờ phải nhận bữa trưa. 그거는 중요한 일이죠. Cái đó là việc quan trọng ạ. 근데 그 외에 Ngoại trừ những cái đó ạ. 뭐 그렇게 중요한 일이 있겠어요? Có việc gì quan trọng đến mức đấy à? 그렇지 않아요? Đúng không ạ? 말씀 시간에 말씀 듣는 것보다 중요한 일이 있습니까? Có việc gì quan trọng hơn cái việc nghe bài giảng trong thời gian nghe bài giảng không ạ? 그러니까 집중하지 않는 그 시간은 낭비예요. Cái thời gian mà chúng ta không tập trung được đó là thời gian lãng phí à? 왜냐하면 집중하지 않으면 많은 것을 깨달을 수가 Bởi 없습니다. vì sao ạ? Nếu như chúng ta không tập trung được thì chúng ta không có thể nhận biết được nhiều cái ạ. 그리고 핸드폰은요. Với lại điện thoại à? 그 말씀 시간에는 그냥 안 보이는 데다가 두시면 좋을 것 같아요. Trong lúc thời gian nghe bài giảng thì chúng ta nên để ở cái nơi mà chúng ta không nhìn thấy được 네. à? 우리가 사람을 만나도 Kể cả khi mà chúng ta gặp người khác à? 그 사람 만났는데 이렇게 핸드폰 보고 있으면은 참 좀 그렇습니다. Chúng ta gặp người khác đang nói chuyện mà chúng ta cứ nhìn điện thoại thì nó cũng 네. đúng không ạ? 상대방에 대한 예의가 아니죠. Cái đó là không tôn trọng đối phương đúng không ạ? 그렇지 않아요? Đúng không ạ? 여러분 누군가 우리가 중요한 사람을 만난다고 생각해 Ví 보세요. dụ như chúng ta nghĩ xem chúng ta đang đi gặp một cái người mà chúng ta nghĩ là quan trọng à? 네. 한번 생각해 보세요. Chúng ta thử nghĩ xem ạ. 내가 만나고 싶은 중요한 사람이 누굴까? Cái người quan trọng mà chúng ta muốn gặp là ai à? 그 사람을 만났다고 생각해 보세요. Ví dụ như là chúng ta được gặp người đó rồi à? 핸드폰 볼 수 있을까요? Liệu rằng chúng ta có thể trước mặt người đó và cứ lướt điện thoại nhìn điện thoại được không ạ? 그거는 큰 실례예요. Cái đó là cái sự thất lễ lớn 네. đấy ạ. 그거는 말도 안 되는 거죠. Cái hành động đó không 네. được đúng không ạ? 근데 우리는 많은 사람을 만나면서 또 핸드폰 보잖아요, 그죠? Thế là chúng ta gặp nhiều người mà chúng ta vẫn nhìn điện thoại đúng không ạ? 그래서 특별히 말씀 시간에 Đặc biệt trong thời gian nghe bài giảng à? 말씀 시간에 핸드폰 볼 이유가 없어요. Trong thời gian nghe bài giảng thì không có lý do gì để chúng ta xem điện thoại à? 급하지 않은 일에 집중력을 다 뺏기고 있는 거예요. Chúng ta đang bị đánh mất đi những cái sự tập trung của mình vào những 그래서 việc không quan trọng à? 저도 이게 너무 충격적이어가지고 이 책이. Nói chung ạ, cái cuốn sách này làm cho thầy cũng bị sốc ạ. 그러니까 하루에 집중하는 시간이요 얼마 안 된답니다. Người ta nói rằng cái thời gian để chúng ta có thể tập trung trong một ngày không có nhiều ạ. 미국의 직장인들 중에 Trong số những người mà đi làm việc ở Mỹ, 한 가지 일에 집중하는 시간이 3분이 채 안 된대요. thời gian để người đó có thể tập trung vào làm một việc chỉ có 3 phút thôi. 대학생들은 더 심하고. Sinh viên đại học còn nghiêm trọng hơn ạ. 그러니까 그만큼 한 가지 일에 집중하는 시간, 한 가지 일에 집중하는 것이 어려운 시대가 됐습니다. Tức là bây giờ chúng ta đang sống ở trong một thời đại để mình có thể tập trung vào làm một việc là một cái nó rất là khó. 그러니까 말씀 시간도 계속 줄어들잖아요. Cái thời gian nghe bài giảng mà nó cứ gần dần rút lại à. 예전에 제가 처음에 교회 왔을 때만 해도 Ngày xưa khi mà thầy mới đến hội 일단 thánh, 말씀 시간 한 2시간이 넘었어요. bài giảng ngày xưa là khoảng hơn 2 tiếng à. 그 수양회 가면 한 3시간 반? Đi hội tu dưỡng là bình thường là 3 tiếng à. 예. 근데 계속 줄이잖아요. Bây giờ liên tục 시간을. giảm bài giảng, 왜? thời gian bài giảng lại. Đúng không ạ? 사람들이 못 견디니까. Tại sao? Người ta không chịu được à? 집중할 수 있는 시간 한계를 넘어서니까. Tại vì cái việc đó nó vượt ra khỏi cái thời gian tập trung được của mọi người à. 그래서 우리가 집중하는 것이 정말 중요합니다. Vậy nên cái việc tập trung của chúng ta nó rất là quan trọng à. 그래야 뇌가 Phải thế à. 계속 발달할 수 있습니다. Não bộ của chúng ta nó mới liên tục có thể phát triển à. 뇌는 안 늙는 거 아시죠? Mọi người có biết là não bộ của chúng ta nó không 네. bị già không ạ? 뇌는 쓰면 쓸수록 Não bộ của chúng ta 네. càng sử dụng 계속 발달합니다. càng phát triển à. 그래서 노인이 돼도요, Bởi vậy nên kể cả người già, 이 뇌를 사용해서 창작 활동을 할 수 있고, người ta vẫn có thể sử dụng não bộ của mình vào trong những cái công việc mang tính sáng tạo à. 뇌를 많이 개발해야 됩니다. Mình liên tục phải là phát triển não bộ của mình à. 그리고 또 하나의 낭비가 Và một cái sự lãng phí nữa à. 중요하지 않은 일에 시간을 사용하는 것. 이게 Đó là việc chúng ta sử dụng thời gian vào những việc không quan trọng à. 낭비예요. Đó là lãng phí à. 특별히 이제 SNS 같은 거. Đặc biệt là mạng xã hội à. 그 한국에서 조사를 해보니까 Ở bên Hàn Quốc người ta đã có một cuộc điều tra. 한 사람당 Mỗi người trung bình 그 카카오톡을 사용하는 월 평균 시간이 700분이래요. 700분. Cái thời gian trung bình mỗi người sử dụng Kakao Talk trong một tháng là 700 phút à. 한 달 동안 700분을 쓴다? Một tháng mà sử dụng 700 phút vào cái việc sử dụng Kakao Talk. 700분이면은 몇 시간이에요? 700 phút là mấy tiếng à? 10시간 넘잖아요. Là hơn 10 tiếng đúng không ạ? 그렇게 그만큼 핸드폰 붙잡고 사는 시간이 많다니까요. Có nghĩa là chúng ta đang sống
và ý là dán mắt vào điện thoại rất là nhiều ạ. 물론 문자를 보내는 것에는 중요한 일도 들어가 있죠. Tất 당연히. nhiên là trong đó cũng có những cái việc quan trọng, đó là chúng ta phải nhìn điện thoại và gửi tin nhắn à. 근데 상당수는 중요하지 않는 일도 많거든요. Nhưng mà đại đa số chúng ta không có tự làm những cái việc quan trọng à. 그 핸드폰 보는 시간. Cái thời gian mà mình nhìn điện thoại à. 그래서 이제 그 미국의 실리콘밸리 있잖아요. Ở bên Mỹ có thung lũng Silicon à. 거기에 정말 초엘리트들만 모여가지고 Ở nơi đó là nơi mà sẽ nhóm lại những thiên tài à. 연구를 합니다. 연구. Người ta sẽ làm những cái cuộc nghiên cứu ở đó. 어떤 연구를 했냐면 Người ta nghiên cứu cái gì ở đấy à? 어떻게 하면 사람들에게 핸드폰을 오래 볼 수 있을까? 사람들이. Người ta nghiên cứu xem làm cách nào để cho con người có thể tập trung xem điện thoại nhiều nhất có thể à. 페이스북, 인스타그램 Ví dụ như những cái như là Facebook, Instagram. 네, 그런 거 많이 쓰잖아요. Chúng ta sử dụng những cái đó nhiều đúng không ạ? 그건 정말 슈퍼 엘리트들이 그런 거 만드는 거거든요. Những cái đó là do những siêu thiên tài sáng lập ra. 그리고 어떻게든 더 오래 보는 연구를 합니다. Và họ liên tục nghiên cứu xem làm sao để cho người xem có thể liên tục lướt những trang mạng đó. 그래서 카카오톡 그 한국에서 쓰는 메신 그 저기 잔로잖아요. Và vậy nên là như KakaoTalk chính là Zalo mà người Hàn sử dụng ạ. 카카오톡 대표도 나와가지고 뭐라고 하냐면 Đại diện của KakaoTalk đã đứng ra và nói gì ạ? 우리는 이 카카오톡에 사람들이 많이 머물게 하는 것이 목표다라고 얘기를 했거든요. Cái đại diện này còn nói rằng mục tiêu của chúng tôi đó là làm cho người dùng sẽ ở lại trong ứng dụng của KakaoTalk lâu nhất có thể ạ. 그게 바로 돈이거든요. Đó, bởi vì đó chính là tiền ạ. 사람들이 많이 볼수록 그 회사는 돈을 많이 벌게 돼 있어요. Vì sao ạ? Vì người xem càng xem cái đó nhiều và lâu ạ thì công ty đó sẽ càng có tiền ạ. 구글이라는 회사 아시죠? Mọi người biết công ty Google không ạ? 그 구글이라는 회사가 갖고 있는 총 재산이 Cái tổng tài sản của công ty Google ạ, 멕시코라는 나라 전체 재산하고 똑같아요. nó bằng ngang tổng tài sản ròng của nước Mexico luôn ạ. 엄청나게 돈이 많은 거예요. Tức là Google họ rất nhiều tiền luôn ạ. 근데 그 돈을 어디서 벌어요? Mà cái số tiền đó họ kiếm từ đâu đấy ạ? 구글에서 서비스해 주는 것들이 다 무료잖아요. Những cái dịch vụ từ Google đều là miễn phí đúng không ạ? 근데 왜 구글은 무료로 해줄까 그거를? Ôi tại sao Google lại cung cấp những cái đó miễn phí cho chúng ta? 검색하는 것도 무료고, Cái việc chúng ta search cái gì, kiểm tra Mail tìm kiếm cũng miễn phí 쓰는 à? 것도 무료고, Cái email chúng ta sử dụng cũng miễn phí à? 왜 무료로 해줄까? Tại sao Google lại cung cấp miễn phí à? 그게 무료가 아닌 거예요. Cái đó thực tế không phải miễn phí đâu ạ. 한 사람이 그 회사 인터넷 기업에 머무는 시간이 많을수록 Cái thời gian của một người khi mà truy cập vào những cái trang mạng đó càng lâu nhất ạ, càng lâu ạ, 그 회사는 돈을 많이 벌게 돼 thì 있어요. công ty đó sẽ càng kiếm được nhiều tiền ạ. 인터넷에 내가 어떤 일을 하려고 들어갔어요. Chúng ta ví dụ như đi vào trong mạng xã hội để tìm kiếm một cái 근데 gì đó ạ. 어느 순간 Nhưng mà từ khoảnh khắc nào đó ạ, 많은 영상을 계속 보고 있는 자신을 발견하게 돼요. chúng ta sẽ thấy được rằng bản thân đang xem rất là nhiều video ạ. 왜 그럴까요? Tại vì sao ạ? 나는 뭘 검색하러 들어갔는데 Rõ ràng ban đầu mình chỉ có mục đích là vào để tìm kiếm một cái gì đó thôi ạ. 내가 좋아하는 그런 기사, 관심 있는 그런 영상들이 뜨는 거예요. Nhưng mà liên tục ở bên cạnh nó cứ hiển thị những cái tin tức, những cái video mà mình thích, mình quan tâm ạ. 그게 알고리즘이거든요. Cái đó được gọi là thuật toán à? 그거를 그 사람들이 만드는 겁니다. Cái đó là cái mà do những người đó tạo ra. 그렇게 만드는 겁니다. Họ làm ra những cái đấy ạ. 그래서 불필요한 것들을 계속 시청하게 하고 낭비하게 하는 거죠. Họ làm cho chúng ta tập trung vào những cái mà không có quan trọng để cho chúng ta sử dụng thời gian nhiều vào trong đó. 그래서 이 SNS 사용하는 거 우리 청년들 많이 사용하나요? Thanh niên của chúng ta có sử dụng mạng xã hội nhiều không ạ? 이게 참 문제입니다. Cái đấy là vấn đề lớn ạ. 그 아자 레스킨이라는 사람이 Có một người tên là Aja Raskin ạ. 무한 스크롤을 개발했다. Người này là người đã phát triển tính năng cuộn vô hạn ạ. 무한 스크롤이 뭐냐면요. Cái tính năng cuộn vô hạn này ạ. 우리 쇼츠 같은 거 보면 계속 넘기잖아요. Ví dụ như chúng ta xem những cái video ngắn á, chúng ta lướt là lướt vô hạn đúng không ạ? Cứ liên tục có video 계속 đúng không ạ? 나오죠. Lướt cái nào là có cái đấy đúng không ạ? 그게 원래는 없었어요. 그런 거. Vốn dĩ ạ, ngày xưa là nó không có cái tính năng đấy ạ. 화면을 넘기려면은 Để mà chuyển đổi cái màn hình ạ, 이 화면 전환을 다시 해야 돼 이렇게. thì đầu tiên là chúng ta phải thoát ra, 네. rồi chúng ta thoát ra khỏi màn hình đó rồi mới vào cái trang khác đúng không ạ? 그런 시간이 많아지니까 중간에 사람들이 그냥 귀찮아서 끈다는 거예요. Vì cái thời gian đó nó tốn thời gian và phiền phức ạ, nên là người ta vì phiền phức nên là 근데 nhiều người là người ta thoát ra luôn ạ. 무한 스크롤 Nhưng mà từ khi mà nó đã phát triển cái tính năng cuộn vô hạn ạ,
계속 나와요, 계속. liên tục lướt. 네. 그걸 만드니까요, 사람들이 Khi mà làm ra cái đó, 인터넷 화면을 보는 그 시간이 cái thời gian mà người ta nhìn vào màn hình internet 1.5배가 늘었대요. nó đã tăng gấp 1,5 lần 나중에 그 무한 스크롤 개발한 그 사람이 Sau này cái người đã phát triển cái tính năng cuộn vô hạn này 자책을 했습니다. đã tự trách bản thân 내 자신이 너무 더러운 것 같은 기분이 든다. Ông bảo rằng mình cảm giác như mình là một kẻ dơ bẩn 왜냐하면 많은 청년들이요, Tại vì bởi vì cái này mà nhiều thanh niên 그 인터넷을 들여다보느라 시간을 낭비한다는 거예요. đã lãng phí thời gian vào trong cái việc là xem mạng xã hội 여러분, 우리가 뭐 쇼츠 같은 거 보잖아요. Mọi người chúng ta xem những cái video ngắn đấy 사실은 그거 안 봐도 되는 거고, Thực tế những cái đó là những cái mà chúng ta không xem cũng được 그거 본다고 특별히 재밌는 것도 아닌데, Và khi mà xem thì cũng không phải là nó có những cái nội dung đặc biệt thú vị gì 거기에 진짜 우리 중요한 시간들을 낭비하고 있다는 거예요. Nhưng mà bởi đó mà chúng ta đang thực sự lãng phí cái thời gian quan trọng của mình 그래서 작년부터는요, Nên là cho đến năm ngoái 그 SNS를 금지하는, 미성년자가 SNS를 할 수 없는 그런 법안들이 여러 나라에서 만들어졌어요. đã có nhiều quốc gia ở trên thế giới đưa ra cái điều luật cấm những trẻ vị thành niên không được sử dụng mạng xã hội 호주에서는요, 16세 미만은 SNS 계정을 만들 수가 없어요. 그건 법으로 정했어요. Ở Úc thì họ đã đặt ra điều luật là trẻ em dưới 16 tuổi không được làm cái nick mạng xã hội 프랑스에서도 15세 미만이 SNS 사용하는 것 금지입니다. Ở Pháp thì cấm trẻ dưới 15 tuổi làm mạng xã hội 네, 여러분 잘 생각해 보세요. Mọi người nghĩ kỹ xem 왜 법으로 금지할까요? Tại vì sao họ lại cấm cái này bằng luật luôn 미성년자 담배 못 피우게 하죠. Họ cấm trẻ vị thành niên hút thuốc lá đúng không ạ? 마약도 금지돼 있죠. Và ma túy cũng là cái bị cấm đúng không ạ? 그것처럼 SNS를 금지한 거예요. Họ cũng cấm mạng xã hội tương tự như vậy đấy 그러니까 SNS가 얼마나 큰 문제를 주는지를 우리가 알 수 있는 겁니다. Qua đây chúng ta có thể biết được rằng mạng xã hội đang đem lại một cái vấn đề lớn và tác hại lớn như thế nào đối với chúng ta. 그게 아무것도 아니라면은 금지할 이유가 없죠. 나라에서 왜 금지를 합니까? Nếu như mà cái đấy nó không là gì cả thì không có chuyện gì, lý do gì mà để một quốc gia họ lại phải cấm cái đó cả. 그게 우리의 그 뇌에 엄청난 영향을 주는 거예요. Cái đó nó đang gây tác động rất là lớn cho não bộ của chúng ta. 인스타그램은요, Ví dụ như là Instagram 처음으로 그 사진에 필터 효과를 넣는 그런 기능을 만들었답니다. Instagram chính là trang mạng xã hội lần đầu tiên đã thiết lập ra cái hệ thống giúp cho chúng ta có thể làm những cái filter khi mà chụp hình 그래서 처음에 인스타그램을 많이 했거든요, Đây là lúc 사람들이. đầu người ta sử dụng Instagram rất là nhiều 그랬더니 어떻게 됐냐면 Nhưng mà thế nên rồi sau này như thế nào 사람들이 그 인스타그램 필터에 나오는 그 모습대로 성형을 하는 거예요, 사람들이. Người ta đi phẫu thuật mặt mình giống như cái sử dụng filter ở trong Instagram 그러니까 사람들이 자꾸 그걸 따라가는 그거를. Người ta cứ đi theo những cái đó 그리고 페이스북은 Và Facebook 처음으로 좋아요 버튼을 만들었거든요. Facebook chính là trang mạng đã lần đầu tiên làm ra cái nút like 예, 우리는 그 잘로에도 좋아요가 있고 좋아요가 있잖아요. Ở trong Zalo của chúng ta cũng có cái nút like đúng không ạ? 근데 처음으로 만든 회사가 이제 페이스북인데 cái công ty đầu tiên làm ra cái đấy là Facebook 와, 이 좋아요가 있으니까 사람들이 어떻게 되냐면 Vì có cái like này nên là người ta có cái hiện tượng gì 이 좋아요에 목숨을 걸어. Người ta cược cả mạng sống mình để nhận được những cái nút like 이게 몇 개 달렸나? Cái này được bao nhiêu like? 그래서 이거를 잘 받기 위해서 Để có thể nhận được nhiều like nhất có thể 자기 글이나 사진을 올리는 거예요. Bản thân bắt đầu là đăng ảnh rồi đăng nội dung của mình lên 그리고 이걸 많이 받으면은 Và nếu như mà được nhiều like 막 너무 만족감을 느끼고 thì cảm thấy rất là thỏa mãn 그래서 결국에는 이게 Nên rồi sau này 이 cuối cùng 그 열등감과 우울감을 만든대요. nó dẫn đến cái sự mặc cảm và thậm chí là chứng trầm cảm 그래 이게 아무것도 아닌 것 같아도요. Những cái này mặc dù trông nó có vẻ như là không là gì 우리의 삶 가운데 정말 불필요한 거거든. Nhưng mà nó lại là nó là những cái thực sự không cần thiết ở trong đời sống của chúng ta. 정말 시간을 낭비하게 만들고. Nó đang khiến cho chúng ta rất lãng phí thời gian 뿐만 아니라 Không chỉ vậy 뇌에도 não bộ của chúng ta 뇌 건강에도 nó còn bị ảnh hưởng đến sức khỏe não bộ 너무나 안 좋은 거예요. Nó gây 정신 ảnh hưởng 건강이죠. rất là nhiều đến tinh thần của chúng ta. 그래서 SNS 이런 거는요 정말 안 하는 게 좋아요. Bởi vậy nên mạng xã hội là những cái mà chúng ta thực sự không nên sử dụng
중간중간에 핸드폰 보는 것도 안 하는 게 좋습니다. Và cái việc mà chúng ta xem điện thoại giữa chừng trong khi nghe bài giảng cũng là điều không nên ạ. 히브리서 3장 보겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Hebrew đoạn 3. 히브리서 3장 Hebrew đoạn 3. 히브리서 3장 13절 Đoạn 3 câu 13. 오직 오늘이라 일컫는 동안에 매일 피차 권면하여 너희 중에 누구든지 죄의 유혹으로 강팍해 됨을 면하라. Nhưng hàng ngày anh em hãy khuyên bảo nhau, đang khi còn gọi là ngày nay, để không một ai trong anh em bị tội lỗi, lừa dối mà cứng lòng. 예, 이렇게 하루하루 최선을 다하는 것이 시간을 아끼는 길이죠. Cái việc mà chúng ta 하루하루 최선을 다하는 것이 làm hết mình mỗi ngày ạ. 시간을 아끼는 길입니다. Đó là con đường để chúng ta tận dụng thì giờ ạ. 예, 그래서 인생이라는 이 큰 시간이 결국에는 하루하루로 이루어져 있으니까 Cuộc đời của chúng ta cuối cùng thì nó cũng là cấu thành từ mỗi ngày ạ. 우리는 시간이 많다고 생각하면은 시간을 낭비하기 쉽잖아요. Nếu như mà chúng ta nghĩ rằng mình có nhiều thời gian thì chúng ta sẽ muốn lãng phí thời gian đúng không ạ? 사실 우리의 시간이 그렇게 많지 Nhưng mà 않습니다. thực tế thời gian của chúng ta thì không có nhiều ạ. 시간은 제한적입니다. Thời gian của chúng ta thì có giới hạn ạ. 그리고 특별히 젊은 시간, Đặc biệt là thời gian còn trẻ ạ. 젊은 시간은 또 빨리 지나가. Thời gian còn trẻ của chúng ta nó sẽ trôi qua rất là nhanh ạ. 그 귀한 시간을 Cái thời gian quý giá này ạ, 정말 우리가 세월을 아껴서 chúng ta cần phải tận dụng nó ạ, 하나님의 뜻대로 để 사는 sử dụng nó theo ý muốn của Đức Chúa Trời. 그런 시간들이 되면 좋겠습니다. Rất là mong rằng chúng ta có những cái thời gian như vậy ạ. 예, 기도하고 Chúng ta 마치겠습니다. cùng cầu nguyện kết thúc ạ. 살아계시며 역사하시는 아버지 하나님 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là đứng hàng sống và làm việc. 우리에게 생명과 또 우리의 귀한 인생을 주셔서 감사드립니다. Chúng con cảm tạ Chúa vì Ngài đã ban cho chúng con sự sống và sinh mạng. 이 귀한 시간에 주님께 영광을 드리는 그런 시간들이 될 수 있도록 도와주시고 Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể sử dụng thì giờ quý giá này để dâng vinh quang lại lên cho Chúa. 또 우리가 주의 일을 이루어갈 수 있도록 도와주시기 원합니다. Xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể làm công việc của Chúa một cách thật tốt. 주님, 저희들에게 시간이 많이 있지 않습니다. Chúa ơi, chúng con thì không có nhiều thời gian ạ. 또 이 주님께서 재림하실 때가 가까운 이 마지막 때에 Ở trong thời kỳ cuối cùng là thời điểm mà Chúa quay trở lại đang rất gần. 우리가 더욱 정신을 차리고 Xin Chúa giúp đỡ để chúng con có thể tỉnh táo hơn 귀한 것에 힘쓰며 살아갈 수 있도록 và có thể 도와주시옵소서. gắng sức vào trong những công việc quý giá để làm. 오늘 주일 모든 일정 주님께 부탁을 드립니다. Ở lịch trình chủ nhật ngày hôm nay chúng con xin giao phó lên cho Chúa. 예수님 이름으로 Chúng con thành 기도드렸습니다. kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.